Tuần trước, với sự thể hiện xuất sắc và ý tưởng khác biệt, team Super Mentor Thanh Hằng đã có được một chiến thắng đầy thuyết phục. Thanh Hằng is back! Cùng với đó, sự dừng lại của hai người mẫu dày dặn kinh nghiệm, Kim Nhung và chú Huyền Thanh đã khiến cho cuộc đua giữa các team trở nên kịch tính hơn bao giờ hết. Hôm nay, một đêm thi được mong chờ với thử thách có độ khó cực cao. Và lần đầu tiên, những khách mời quốc tế đến từ Thái Lan cùng tham gia vào hoạt động của Rovin Area. Top 8 người mẫu xuất sắc nhất của The New Mentor sẽ lộ diện để tiến thẳng vào chung kết. Đó là những cái tên nào chúng ta sẽ được biết ngay sau đây. Cảm ơn nhà tài trợ công nghệ và phong cách Samsung Galaxy Z Flip 5 nhập hội linh hoạt để đồng hành cùng chương trình. Chào mừng tất cả các bạn đã đến với Comprehensive Area của The New Mentor người mẫu toàn năng 2023. Có lẽ là ngày hôm nay các bạn sẽ thấy cái không gian của mình nó sẽ hơi khác biệt một tí, bởi vì đây là một cái không gian của một cái phòng lab, một phòng thí nghiệm khoa học. Em mê Harry Potter, cái em bước vô cái set em thấy toàn là mấy đồ nghề mà pha chế không. Cái em tưởng tượng em sẽ đi học những cái lớp học pháp thuật cũng vui á. Đồng hành với chúng ta trong hoạt động lần này của Comprehensive Area đó chính là thương hiệu Vivan Skincare. Xin chào các bạn, xin chào quý vị khán giả. Tôi là Thăng, là giám đốc của công ty JC Aesthetics, là đơn vị phân phối độc quyền thương hiệu dược mỹ phẩm Vivan Skincare của Hoa Kỳ tại Việt Nam. Và ngày hôm nay, hai Super Mentor sẽ đồng hành cùng với chúng ta chính là Super Mentor Hồ Ngọc Hà và Super Mentor Lan Khuê. Và một điều hết sức đặc biệt ngày hôm nay nữa đó là chúng ta có một vị khách mời. Đây là một trong những chuyên gia trang điểm hàng đầu thế giới. Xin trân trọng giới thiệu Makeup Artist Phùng Vân Ngôn. Tôi xin trân trọng kính mời ông Trần Đình Thăng sẽ chia sẻ về sứ mệnh mà ông chọn cho các người mẫu của chúng tôi ngày hôm nay. Trước hết thì xin giới thiệu thì Vivan Skincare là được thành lập tại Hoa Kỳ bởi tiến sĩ bác sĩ James Fountain hơn 30 năm nay rồi. Ông thì được coi là foundation của ngành dược mỹ phẩm hiện đại. Ngoài ra thì ông còn là thành viên của Hiệp hội Da liễu Hoa Kỳ và là tác giả của hơn 300 bài báo trên toàn cầu về da liễu. Đồng hành cùng chương trình ngày hôm nay thì tôi mong muốn các thí sinh sẽ có thể truyền tải được các cái thông điệp của Vivan Skincare. Thì Vivan Skincare trước hết là một sản phẩm khoa học. Thứ hai là nó được sản xuất với các tiêu chuẩn rất là cao và vượt xa rất nhiều đối với các tiêu chuẩn của ngành. Và cuối cùng là thông qua các cái hoạt động vì nghệ thuật của các bạn thì tôi muốn rằng là các bạn truyền được cái cảm hứng cho những người phụ nữ Việt Nam sử dụng sản phẩm một cách đúng, đủ và đều để có thể là có được một cái làn da đẹp nhất. Xin cảm ơn.
Thực ra Hà đã từng thực hiện những cái kiểu concept như thế này rất là nhiều lần cho chính thương hiệu của mình. Các bạn là bác sĩ, dược sĩ, là những người trong ngành mới đi vào phòng lab. Bạn đụng chạm một cái gì nó cũng phải có chủ đích. Hà nghĩ cái này các bạn cần phải tìm hiểu để tạo dáng ra. Đây là lần đầu tiên mà Quỳnh được chụp một concept như vậy. Cần quan tâm đến rất nhiều thứ ngoài sản phẩm ra thì nó còn là tinh thần ở trong phòng lab nữa. Mà tụi mình thì không có nhiều chuyên môn ở trong phòng lab như là anh dược sĩ Tiến. Concept này thì rất dễ cho mọi người tạo những cái dáng high fashion. Cho nên những cái dáng tạo của mình chỉ cần đơn giản thôi, không bị quá nổi ra để mọi người quên mất đi rằng mình đang focus vào cái gì. Thứ nhất là làm sao có thể nổi bật sản phẩm, là một sản phẩm có sự đầu tư, có sự nghiên cứu như thế nào. Cái thứ hai là làm sao mà mình vẫn có thể giữ được tính fashion ở đây. Mọi người sẽ không bao giờ nghĩ nó có sự liên kết giữa thời trang và phòng thí nghiệm đâu, nhưng mà hôm nay nó được dung hòa lại một á. Em thấy cái idea nó rất là hay và em thích thú với lại cái chủ đề ngày hôm nay. Một cái advice anh muốn cho mấy em là khi mà chụp mà quảng cáo skincare với lại beauty á, nhiều lúc cái move của em rất là nhỏ thôi là em được tấm hình rồi. Chỉ nhiều lúc hở cái môi một tí xíu hay là nháy con mắt một tí xíu là cái tình hình đẹp rồi. Thành ra nhiều lúc em không cần phải thay đổi nhiều quá. Less is more. Chúng ta có tổng cộng 10 người mẫu và các bạn sẽ được phân chia một cách ngẫu nhiên thông qua việc rút thăm vào 3 nhóm. Tức nghĩa là sẽ có một nhóm 3, một nhóm 3 và một nhóm 4. Các bạn sẽ có thời gian đối với nhóm 3 là 15 phút và đối với nhóm 4 là 20 phút. Và bắt buộc là các bạn sẽ phải xoay tua với nhau để list tất cả các thành viên còn lại trong nhóm. Sao cho các bạn phải có ít nhất là 3 tấm hình đối với team 3 và 4 tấm hình đối với team 4. Càng đông người nó sẽ càng lộn xộn và cái xác suất để mà thành công và thắng được những team khác nó sẽ ít hơn. Khi mà trong một bức hình đó thì có thể là có nhiều thành viên hay không, hoặc là một người cá nhân thôi ạ. Ví dụ cái team 3 người thì mỗi tấm ảnh là phải 2 người. Nếu mà em muốn 3 người luôn được không ạ? Thì càng tốt. Ví dụ như cả 3 bạn muốn được nằm trong bức hình này thì 2 bạn còn lại cứ tạo dáng theo cái sự leader của bạn Phương. Sau đó bạn Phương cảm thấy ok, hoàn chỉnh rồi, bạn Phương chạy vào thì vẫn có thể thực hiện được. Và bây giờ sẽ là lúc các bạn lên đây rút thăm để biết xem sự chia nhóm nó sẽ là như thế nào. Và bây giờ các bạn hãy cho chúng tôi biết các bạn thuộc về nhóm số mấy. Hi. Các bạn hãy tìm đến nhau. Lại chung nhóm hai bà này. Đây là lần thứ 2 Quỳnh được làm việc với chị Mai Ngô. Lần trước Quỳnh và chị Mai Ngô và chị Tường Vân kết hợp với nhau thì đã giành chiến thắng. Lần này thì đội mình có một cái bất lợi là có tận 4 người. Ngày hôm nay, nhóm chiến thắng trong hoạt động này sẽ mang đến đặc quyền cho team của mình ở hoạt động chính thức của tập này. Tuy nhiên, một người mẫu xuất sắc nhất sẽ nhận được hợp đồng đại sứ thương hiệu của thương hiệu Vivans Skincare. Trang nghĩ là đến thời điểm hiện tại tất cả các bạn đều cố gắng để có thể giành được những cái vị trí cũng như là những cái hợp đồng mà mình mong muốn. Cho nên lúc này các bạn sẽ cần phải làm song song cả hai việc. Đó là cố gắng hết sức cho cá nhân mình và đồng thời cũng phải cố gắng cho cả team của mình. Trang mong là team của mình sẽ là team mà làm tốt nhất ngày hôm nay. Mỗi team sẽ có 10 phút để rehearsal cũng như là sẽ được phép trao đổi với thương hiệu và với tôi về cách sử dụng các thiết bị của phòng lab như thế nào cho hợp lý. Và nếu như các bạn không còn gì thắc mắc nữa thì chúng ta sẽ thực hiện rehearsal với team đầu tiên. Chúc may mắn! Comprehensive Area ở tập này sẽ là một thử thách khó chưa từng có khi người mẫu phải hóa thân thành những nhân vật trong một phòng thí nghiệm để thực hiện bộ ảnh mang tên The Future Science, nằm trong bộ sưu tập The Legacy of the New Mentor. Không chỉ mentoring lẫn nhau, họ còn phải cập nhật thêm kiến thức về các dụng cụ chuyên môn để tạo ra những bức ảnh có câu chuyện phù hợp với sản phẩm và đảm bảo các yêu cầu của nhãn hàng. Và bây giờ sẽ là phần tập dượt của nhóm đầu tiên với sự hỗ trợ của nhiếp ảnh gia An Bảo. Em là người đưa ra idea là mỗi người có một vai trò trong cái phòng lab. Chị Vân, chị sẽ là tác phẩm, còn chị là nghiên cứu viên nha. Tụi em nói chuyện và bàn bạc với nhau nó rất là thuận lợi. Cũng có những cái idea riêng, nhưng mà khi mà trao đổi với nhau thì tụi em sẽ có được cái tiếng nói chung. Cho em cái chỗ này ít thôi, cắt người từ cái bàn đổ lên.
Góc chụp đẹp đấy. Cho em thử frame dọc đi anh. Vẫn là góc đó nhưng frame dọc ạ. Phối hợp với nhau rất là ăn ý và mình chia vai rõ ràng để không có một ai làm nền cho ai. Nhưng mà cái góc này chị cảm thấy người ta chưa biết là bọn em đang ở trong phòng lab, nó giống nha. Nó giống như là đang đứng ở cái tiệm mỹ phẩm để test mỹ phẩm thôi nha. Đúng. Thì mình tập mình sai thì mình mới có lỗi mình sửa. Lúc nãy có mấy cái góc đẹp lắm. Góc cuối. Tập trung á, chủ thể sẽ là Trang và Vân sẽ phía sau chỉ là đi qua và làm vẽ nền thôi. Ok. Lùi xa tí xíu nữa Vân. Lùi cuối kệ luôn. Ok, 1, 2, 3. Chỉ cần một cái góc máy đẹp là mình đủ rồi. Vân nghĩ là cái phần mà Vân lead để cần nhiều thời gian hơn thì Vân nghĩ không cần. Có một để ý nè, cái góc vừa mới xong rất là đẹp nha. Trang đẹp, mọi thứ đều đẹp, chỉ vấn đề là Tường Vân thôi. Brand đang ưng kiểu này nha mấy đứa. Đây. Ban giám khảo có chỉ ra những cái góc mà ban giám khảo thích thì mình sẽ giữ nguyên nó. Còn mình sẽ chỉ những cái góc mà mình cảm thấy chưa ổn. Gian check vo nha. Bông đã từng bị loại trước khi bước vào chung kết của một chương trình khác. Nên là cái quyết tâm của mình bây giờ không phải là vượt qua những người khác. Mình muốn làm tốt hơn mình ở trong quá khứ. Và cái mục tiêu đó chính là được bước vào đêm chung kết của The New Mentor. Bông ơi, tại cái bộ đồ đó nó đen quá cho nên lách ra để thấy một chút trắng. Ăn gian cái mặt chút xíu em. Với cái pose này chắc góc chung đẹp hơn đó mọi người. Em nghĩ là check góc hình 3 người trước đi, cái đấy quan trọng hơn. Bây giờ cái chỗ này nó đang sáng này, vào đây luôn đi này. Mọi người bâu ở đằng trước này dễ hơn nè. Không, mà tại vì bây giờ chị muốn lấy cái khung này á, Phạm bảo thử cho chị trước đi. Lấy cả mặt 3 người luôn á. My có thiên hướng về cái việc chọn bố cục như thế nào nên My đã chọn bố cục và góc ảnh. Xếp bố cục. Đây, Chị muốn thấy chân bàn hay là cắt chân bàn luôn? Bốc thăm chúng cái pin 4 đồng nhất vô set hơi lộng cộng, hơi khó khăn đó. 4 cái đó, mặt của chị sẽ ở đây. Nhưng mà nếu mấy em chụp hướng góc đó thì mấy em phải xây nhãn hiệu lại đi, vì bây giờ nhìn nhãn hiệu bên không hết trơn à. Đội hình là có tận 4 người và làm sao để cho khi mà người mẫu đứng vào mà cảm thấy có những cái bố cục nó thật sự hợp lý thì cái đấy là điều rất là khó khăn. Yêu cầu đối với nhóm tụi em là chỉ bắt buộc 3 người thôi nha, cho nên lựa chọn có cần phải 4 người hay không là tùy tụi em nha. Các bạn nãy giờ là toàn là 4 người luôn hả? Hiện tại chỉ có đồ của Thúy Quỳnh và đồ của Trà My là tương đối hợp với phòng thí nghiệm thôi. 2 bộ của Mai Ngô và của Kim Phương đang không phù hợp. Các bạn không nhất thiết phải ép 4 người vào đây để phải có 2 nhân vật lọt ra ngoài. Mình đông quá, đừng có tham. Cho nên bây giờ các bạn sẽ phải tính lại một cái phương án khác. Phát sinh khá nhiều vấn đề đó. Bây giờ sẽ là lúc các bạn set up. Cho em một cái box này. Cho em đá khói đi ạ. Khi mà vừa bước vào thì ai sẽ có nhiệm vụ sắp xếp mấy cái vật dụng, còn ai có nhiệm vụ nói chuyện với photo, bắt góc thì làm việc đó. Tất cả mọi người đều có nhiệm vụ. Không, em muốn ở trên xuống luôn. Nên hai lên hand giúp em. Ở chính diện nha. Ok. Chính diện nha. Khoan, xoay máy qua đây giúp em cho em kiểm tra. Gom lại một tí chị Trang. Gom lại. Chị Trang gần rồi, ok, được chưa? Không. Ok, lại bấm cho em nút tag nữa. Tường Vân có những cái suy nghĩ rất là nhanh nên là nhiều khi mà việc mình cũng phải bắt kịp, cũng như là mình phải hỏi lại Tường Vân nhiều lần để có chắc là chị hiểu theo đúng ý em hay không. Có hình đẹp chưa Vân? Có hình đẹp chưa Vân ơi? Cho em 3 tag nữa. Bạn lùi xuống một xíu. Lùi xuống. 3 tag nữa. Trời ơi, không có ra coi mo gì hết trơn á trời. Cái mo nó ở trước mặt em nhờ photo với lại các bạn trợ lý photo là xây cái mo lại cho em để khi mà em vừa chụp vừa có thể click. Tại vì á, thời gian không có nhiều, em không thể nào chạy ra chạy vào để coi cái mo. Ok, mình có hình rồi, đổi. Vậy chị Trang ơi, chị nói bố cục với lại photo đi để em set. 3 người hay là 2 người? 2 người ạ. Gấp xéo. Bọn mình đã rất ăn ý với nhau trong lần chụp đầu tiên để có thể đưa ra những cái kết quả tốt. Dễ nách lên. Một hả? Chị Vân Cao ơi, anh ơi, nhanh quá rồi, anh chậm lại giúp em tí nha. Không có bắt ngược lên ạ, ngang cho em nha. Không sao. Rồi. Ok. Không sao, bình tĩnh.
Sơ suất một chút xíu đó là đụng vào những cái chai ở trên bàn và có một cái chai nó đã bị bể. Đó là một cái phần Vân rất là tiếc. Tường Vân nhìn vào mặt như Vân, đúng rồi, mắt dịu lại nhá. Thế này. Quá nhiều tay. Dịu mắt lại. Thu Trang cũng là một cô giáo. Thu Trang với Vân giống tính nhau ở chỗ là nó bình tĩnh. Mặt Vân ơi, bẻ lại đây xíu, lệch. Chắc mình giữ một góc thôi, em đừng di chuyển nhiều quá, đang coi hình em di chuyển lên vị. Ok rồi. Chưa kịp nhìn thấy hình trên monitor là bạn camera đã đổi chỗ khác rồi. Rồi ví dụ cái hình trước nó đẹp, mình cũng không thể nào về lại cái góc y chang như lúc đầu được. Ok, đổi. Vô mắt luôn. Xin lỗi chị. Mắt chị sẽ đẹp lung linh sau hôm nay hả? Đủ rồi, không cần thêm đâu, đủ rồi. Em biết rồi, cái này em cầm. Em cầm ở trên chứ không cầm ở dưới bỏng tay. Đừng cầm ở đây, cầm đây. Như lúc nãy em ở đây. Đổi tay cho chị đi Vân. Ủa, hồi nãy góc chụp đẹp hơn mà. Lúc tập các bạn có những cái góc máy rất là sắc sảo và cái câu chuyện rõ ràng, nhưng mà cái lúc mà các bạn thi thì lại không có được như những lúc các bạn tập. Giờ đâu có được nói gì đâu đúng không anh? Không. Á khẩu đi. Tức quá đi. Trời, cái hình hồi nãy chụp thử đẹp không biết bao nhiêu. Nhìn vô sản phẩm nha Trang ơi. Trời ơi, cái góc chụp sống quá đi. Mắt nhìn vô nhưng mà cái góc mặt của mình nhìn vào hướng đó. Ok, cho chị một option Vân. Em bước qua bên tay phải của em một bước. Bước qua mà, bước qua tay phải. Rồi hiểu rồi, em hiểu rồi. Vân thấy chưa được hài lòng lắm, nhưng mà Vân hy vọng là cũng sẽ có những tấm hình đẹp. Hết giờ. Xin đầu tiên đây, xin đầu tiên một chai thôi. Một chai thôi. Không, bỏ cái này ra đi. Giống luôn. Có một cái. Chắc là muốn tập trung vào một cái đấy thôi. Team Bông quyết định lựa chọn chỉ dùng một sản phẩm là serum để thể hiện trong cái bức hình thôi. Còn lại tất cả nó chỉ giống như là những sản phẩm đang được nghiên cứu ở trong phòng lab. Cứ bấm đi cho chị xin check hình nha. Đúng rồi, nhau sức qua. Châu sức qua đi. Châu sức qua đi. Châu xích sang bên phải chị. Đúng rồi. Anh ơi, em sẽ di chuyển động ở đằng sau. Ok. Rồi ok. Đúng rồi, tương tác với máy nữa nha. Cho chị check. Cho bố cục nó chặt hơn xíu nha Bảo. Em lùi. Cái lọ ở chỗ không biết gọi là cái gì, và khi Châu cầm thì Châu rất là sợ nó bỏng xong nó đổ vào người Châu, nhưng mà đó là một điều thú vị. Lại nào, một round nữa Bảo ơi. 1, 2, 3. Khi mà gặp concept này thì em với chị Bông chuẩn lại một lần nữa, thể hiện được cái khả năng hợp tác. Giang ơi, nhìn em hơi thờ ơ ấy. Em nhiệt tình hơn xíu đi em. Ok. Châu và chị Hương Giang qua vòng loại giả định và vòng loại thật, và cũng như làm teamwork trong tập trước, đã cùng nhau rất là nhiều và cũng đã hiểu nhau rất là nhiều. Chị với Giang đi. Em check đi. Chị Phong thì cầm cái đấy và giả vờ viết. Đây, từ một giây. Đây. Đúng rồi. Chị Bom nhìn máy luôn, ok nè. Photographer cứ nhắc là Bông phải nhìn vào camera thì cái điều đó nó không nằm trong câu chuyện mà team Bông kể. Tất cả những cái ánh nhìn của các nhân vật trong bức hình nó đều là nhìn vào sản phẩm. Không, chị Bông quay theo hướng này đẹp. Ok. Phải có hình rồi, nhìn vào cái tờ giấy. Có hình. Ok, rồi, chị hiểu rồi. Nó có tương tác. Không nhìn vào những lọ sản phẩm. Đúng rồi, có anh đẹp rồi nhá. Dáng khác. Mắt nhìn nhẹ lại một chút. Tay chị bị cứng. Bông không biết lần trước Giang làm việc với ai mà mang lại cái kết quả cho Giang đứng ở top cuối, nhưng mà ở lần làm việc này với Bông thì Giang vẫn như vậy. Giang có một cái năng lượng tỏa ra khiến cho mình rất muốn làm việc. Rồi, có anh đẹp. Phải có câu chuyện rõ ràng hơn, post phải sáng tạo hơn, mặt phải biểu cảm hơn và phải lead the photographer. Năng lượng của ba người nó rất là match với nhau và chúng em đã tạo thành một cái tổ hợp teamwork rất là tốt. Tí nữa chị sẽ vào trong này
Tấm này là tấm chụp 4, thế nên đẩy Mai ra đây một xíu. Tại vì cái backdrop này nó không có đủ dài, hai bên này nó sẽ lộn thiết bị hết. Đây cho Mai dịch ra đây một xíu. Ở cái góc này này, hai bạn này dịch ra đây một tí nữa chị sẽ vào đây. Bọn mình suy nghĩ rất là nhiều góc ở trong đầu, rất là chặt các kiểu, nhưng mà đến khi vô set thực sự thì nó phát sinh vấn đề. Chị đang hơi nhiều ấy, chị muốn chị nhỏ lại một xíu. Ra đằng sau. Quỳnh sát vào với lại Kim Phương một xíu. Càng nhiều thành viên càng rối, càng tham lam thì càng không có gì. Nên lùi lại xa một tí xíu để lấy bố cục rộng hơn. Em bước lên em bước lên một xíu đấy. Okay. Cho em kiểu tách đó. Một xíu thôi. Em có cần cái gì ở đấy không? Cái này đi cho nhanh. Nhét các thành viên vào trong một bức hình, của cùng bức hình không nói lên được một cái ý nghĩa gì hết cả. Thì ở đây chúng ta có một câu nói là càng nhồi nhét càng lòi ra làm thế. Cái này nó đang bị dư cái này này. Dạ không, tại vì cái backdrop này ngắn quá, nó không đủ vậy cấp. Chị gom lại một xíu được không để cho gom lại nó dính người, 4 người nó sẽ sát rạc nhau luôn, bố cục nó không có đẹp. Bây giờ em nghiêng qua bên này tí xíu. Lại là một vấn đề về đông thành viên trong nhóm thì on set chặt thì nó sẽ rất là khó chọn bố cục. Mai vẫn đang hơi bé so với cái hình mà chị muốn. Bé, tiến lên một tí thị thì chắc chưa? Thì cứ mấy đi. Ở trong team Mai thì hiện tại mình thấy có một số bạn vẫn chưa có nắm rõ được họ muốn cái gì, thế nên nó còn rất là nhiều cái sự lộn xộn trong đấy. Hơi trường về bên tay trái của em tí xíu, dài người ra tí xíu để thấy được. Không xoay ngược lại. Đừng có chồm lên bàn mà là hơi trường ra vẫn như thế trả này. vai về. Đưa sản phẩm lên, yes. Đưa cái cổ dài ra và mắt sáng lên giùm chị. Rồi quay cái logo về phía cam. Ok, nhỏ giọt đi, nhỏ giọt, mắt sáng lên nào. 1, 2, Nhìn thẳng vào 3. cam. Mình rất là thích những năng lượng từ Mai Ngô và ngày hôm nay đã cảm nhận rằng là cái việc Mai Ngô hướng dẫn làm một new mentor như thế nào và cảm thấy rất là hứng thú và học hỏi được rất là nhiều. Chị đi vào Đi chị, đừng chỉnh nữa, đừng quan trọng cái về cái set nhiều quá. Cái góc này đang rất đẹp nhưng mà bị lộ đèn. Không được, cái góc này phải rời bảo qua đây một chút. Vô nha, diễn luôn nha, như thật nha, không còn Như thật nữa. Đấy, đúng rồi, chị Mi sắp xuống. Chị Mai gắt hơn một xíu ha. Mai kiểu đang tập trung, đang xem xét xem là mọi người đang làm gì. Đẹp kìa. 6 phút nha các bạn. Nhanh lên, còn tầm cuối cùng nào. 16 phút ạ. 6 phút. Chụp cho chị xem sản phẩm. Còn 6 phút kìa mọi người ơi. Rồi đổi đi, không còn thời gian nữa đâu. Rồi Mai, bạn vô giữa. Đúng rồi, My ơi, bạn sử dụng sản phẩm, là người sử dụng sản phẩm lên khách hàng để cảm nhận, hai người cùng cảm nhận cái việc mà mình không còn thời gian nữa đâu. Trong đội thì chị Phương là một người có cái leadership hơi kém hơn so với mọi người khác. Em xịt lại một xíu, đừng để người bị to quá. Tách ra này. Đó, nè. Nhanh lên. Đúng. Nhanh. Chụp đi. Còn 2 phút. Chụp đi rồi test hình. Về những tạo dáng thì không còn bàn cãi gì, không còn chê gì về Kim Phương nữa. Nhưng mà về việc lead team thì Kim Phương hơi có một sự lúng túng. Cho em thử một cách em nhọc được không? Ít chân thôi, thấy sàn nhiều quá nè. Ít chân thôi, bị thấy sàn nhiều quá. Lấy chung thôi, bắt chung đó. Bắt gần như một tí xíu. Trung cận. Khi mà thời gian còn quá là ít, tất cả 4 thành viên đều phải tự chủ động để cho tạo ra một cái bức hình an toàn nhất. Nào bấm liên lịa dùng chị cái Bảo ơi. 3, 2. Cô nhớ xịt vô một tí xíu. Hết giờ. Trong một khoảng thời gian khá ngắn như vậy để lên được concept và ra các hình ảnh như vậy thì cũng khá hài lòng. Chúc mừng nhóm thứ 3 đã hoàn thành xong hoạt động photoshoot của mình. Cảm ơn nhiếp ảnh gia An Bảo đã hỗ trợ cho hoạt động của các người mẫu của chúng tôi. Và bây giờ các nhóm sẽ có 5 phút để lựa hình và nộp về cho ban giám khảo. Theo như bây giờ khi mà chưa có kết quả thì Hà đang cảm thấy team thứ 2 là team của Hương Giang, Lâm Châu và Bông Chuẩn sẽ có bức hình đẹp. Theo Hà nghĩ là vậy. Trước khi đến với phần nhận xét và đánh giá từ ban giám khảo thì chúng tôi muốn các bạn sẽ phải xem qua hết toàn bộ các bức ảnh mà các nhóm đã nộp về. Và sau đó các bạn phải cho chúng tôi biết ý kiến của chính các bạn đối với những bức ảnh này là như thế nào.
Tập 9 ngày hôm nay chúng ta sẽ thấy lộ diện top 10. Người nào mà tư duy không có, thẩm mỹ không có, học nữa, học mãi cũng không được. Bộ ảnh của nhóm đầu tiên, Tường Vân, Như Vân, Lê Thu Trang. Ban giám khảo có thể thấy được là mỗi nhân vật trong bức hình đều là có một cái công việc và vai trò khác nhau. Em sẽ là người nghiên cứu, chị Vân sẽ là nhân vật trải nghiệm cũng như là chủ của phòng lab này. Tường Vân sẽ là thực tập sinh. Bộ ảnh của nhóm thứ hai, Hương Giang, Phong Chuẩn và Lâm Châu. Team em muốn đề cập tới sự bận rộn, sự náo nhiệt ở trong một phòng lab. Để cho ra được một sản phẩm tới tay người tiêu dùng và thị trường thì đã phải có rất là nhiều những cái công đoạn và phải làm việc rất là nghiêm túc. Chính vì thế cho nên chúng em lựa chọn những cái bức hình không nhìn thẳng vào camera. Và cuối cùng là bộ ảnh của nhóm thứ ba, Mai Ngô, Kim Phương, Trà My, Thúy Quỳnh. Nói chung là các bạn trong team khác thì có những bộ đồ rất là hợp để mà làm nên một cái concept trong phòng lab. Riêng team mình thì có những cái bộ đồ nó không đồng đều, thế nên là mình phải nghĩ ra một cái storyboard, một cái câu chuyện nhất định. Về team em ấy, thì mọi người sẽ nhìn thấy có một cái cốt truyện rất rõ ràng. Đó là một cô gái muốn tìm một giải pháp cho làn da của mình. Và thật may là khi mà đến đây thì đã gặp các chuyên gia, rồi gặp một seller rất là năng nổ, nhiệt tình, được thử những sản phẩm trên tay, những cái cảm thấy rất là happy. Thì đấy là câu chuyện rất rõ ràng của từ team em. Cá nhân em thì em rất tự tin về bộ hình mà nhóm em đem lại. Sau đấy thì em rất là thích hình ảnh của chị Bông Chuẩn. Thứ tự của em là 1, 2, 3. Dạ vâng ạ, đúng rồi ạ. Vậy bây giờ xin mời Bông Chuẩn, Hương Giang và Lâm Châu. Sự ấn tượng thì em có ấn tượng với lại team thứ ba, đông người nhất. Nhưng mà về bố cục thì em cảm thấy là mọi người đã sắp xếp rất là mượt mà. Về team của Hai Vân và Trang, em ấn tượng ở việc là mọi người sử dụng những cái góc top shot rất là đẹp. Nếu để sắp xếp thì em cũng sẽ xếp team em đầu tiên ạ. Rồi tiếp theo sẽ là team nào? Tiếp theo là số 3 và số 1 ạ. Vậy thì trong đánh giá của hai team vừa rồi là team em đang đứng chót đó. Thì em xin được nói về team của Bông trước. Bố cục có thể là lạ nhưng mà tất cả các tấm đều tương đương nhau. Và mọi người đang trong tinh thần làm việc nhiều hơn là mình đang có một chút commercial ở trong này. Team của Mai Ngô và mọi người ha. Thì em cảm thấy hơi sexy hơi nhiều. Mặc dù em rất yêu thích trường phái sexy nha, nhưng mà em cảm thấy hơi bị nhiều chút xíu. Nên là khi mà đánh giá thì đầu tiên là team em, và tiếp theo là Bông, và tiếp theo là team thứ ba. Mời Mai Ngô. Dạ, cho em xin phản biện lại team thứ nhất. Em đóng vai trò là một người khách hàng sành điệu và rất hiểu về thời trang cũng giống như là việc làm đẹp. Và em đến với phòng thí nghiệm để quan sát cũng giống như là xem kỹ thuật của nhãn hàng. Em là một người sành điệu thì cái việc mà thể hiện những cái shape body của em theo hoàn toàn hợp lý. Là một người khách hàng thì có thể được ăn mặc theo ý thích của họ chứ. Việc chị Như Vân làm boss của một cái phòng lab, nhưng mà khi mà giới thiệu về phòng lab của mình, chị không có nét tươi. Chị Như Vân test sản phẩm của chính cái phòng lab mình, nhưng mà chị không thấy tự hào. Hơi buồn và kiểu rưng rưng nước mắt. Dạ, chắc là hôm nay chị Như Vân hơi bị mệt đúng không ạ? Dạ, hồi nãy chị có chia sẻ với em. Chị không mệt nha em. Lúc đầu Vân có nghĩ là hôm nay là một ngày chắc là sẽ trôi qua trong yên bình. Thì không nha. Chị là cái người chọc em trước luôn á. Đội của chị Bông Chuẩn, một cái bố cục đẹp để mà xem hình, nhưng mà còn về yếu tố nhãn hàng thì lại không có trong khi một cái tấm hình. Những cái sản phẩm thì lại bị blur cái thương hiệu đi rồi. Bên cạnh đấy thì sản phẩm đã bị nuốt vào bao tay màu đen của bạn Lâm Châu. Em thấy rất là tiếc. Nếu mà sản phẩm xích lên một xíu thì quá là perfect cho tấm hình này. Em sẽ chấp nhận team thứ hai là team về nhất. Những cái người đang thực hiện những cái thử thách và muốn chiến thắng thì họ có cái tham vọng để thuyết phục nhãn hàng và những người ở phía trên.
Em sẽ không nhận xét về team của chị tại vì cái đó là cái cách nhìn của mọi người. Chị em là giải thích lại tấm hình của team em. Tại vì lúc nãy chị Trang là có nói lộn một chút xíu. Chị Vân là người trải nghiệm sản phẩm và chị tỏa ra được cho mọi người biết là chị là người sử dụng sản phẩm và đã đẹp được như vậy. Hơi rưng rướm nước mắt là tại vì hồi nãy em lỡ tay em nhỏ vô mắt của chị. Em xin lỗi. Vân ơi, em đừng bào chữa cho chị Như Vân nữa. Hôm nay rõ ràng là Như Vân rất mệt trong cái xuất hình đấy. Xuất hiện ở giữa center một cái bức hình quảng cáo mà lại không có vui thì làm sao mà bán được hàng, thì em nói vậy là đúng rồi. Cho em xin tấm hình cuối cùng của team Mai Ngô ạ. Vân không phải là tiếp người thích gây chiến, nhưng khi bạn đụng đến tôi thì tôi cũng sẽ không để cho bạn yên. Mọi người có thấy được logo sản phẩm nào không ạ? Nó là trong một bộ hình chị Vân ạ. Trong sản phẩm ở một tấm hình khác chị Vân ơi. Nhưng mà mình có 3 tấm hình thôi và sản phẩm vẫn là ưu tiên đúng không anh? Chị Như Vân, sau những cái hành trình chặng đường rất là hiền hậu thì bây giờ cuối cùng chị cũng đã chịu bộc lộ cái cá tính của mình. Trời ơi, chặng cuối mà còn không máu chiến thì thôi cũng rất là phí phạm khi mà tổ chức chương trình này. Rất là thú vị khi mà thấy ngày hôm nay 3 nhóm cái sự phản biện, thì đây cũng là cái điều mà mọi người mong muốn nhìn thấy ở tất cả mọi người. Ở những cái chặng cuối này mọi người phải bộc lộ được khả năng mentor. Ngày hôm nay mà cái việc phản biện rehearsal như vậy rất là hợp lý cho những ai mà muốn hướng đến vị trí The New Mentor. Để cho các bạn phản biện á là để nhìn xem ai bản lĩnh thôi, chứ nó không giải quyết thì trong một câu chuyện bức hình hết. Bởi vì cái bức hình của mình mà đưa lên quảng cáo không ai rảnh mà ngồi nghe các bạn giải trình đấy là cái gì hết trơn á. Lên phường giải trình nha. Tất cả các em rất là đồng đội với nhau, rất là teamwork. Em này làm vai chính, mấy em kia làm vai phụ, mấy em cũng không có vấn đề. Tự tụi em chọn ra mà tụi em không có vấn đề để cô kia đứng trước, cô kia đứng sau. Cái đó anh phải nói là bravo cho tụi em. Cái đó là điều rất là tốt. Bởi vì cuối cùng là tụi em chỉ vì tấm hình đẹp thôi. Điều thứ nhất mình phải sự thống nhất trong team. Có thể là mình sẽ có sự cố, nhưng sự cố gì đi chăng nữa, câu chuyện nó phải thống nhất một điều từ đầu tới cuối. Khi mà em gãy ngang như vậy rồi thì tất cả những gì em giải thích ở phía sau nó không còn thuyết phục nữa. Bởi vì bản thân chị sẽ cảm thấy là cái này có đúng là cái tinh thần, cái ý mà cái đội này gửi tới hay không, hay là các bạn chỉ đang cố tình lấp liếm. Mọi người hiểu không? Mỗi cô một ý kiến thì sẽ nói qua nói lại, thì chỉ cần 2 cô gái và 1 con vịt thôi đã thành một cái chợ. Mình trong cùng một nhà mà, mình phải theo nhà của mình rào cái cây đó lại, mình chăm bón cái cây đó tốt hơn, cái câu chuyện nó hay hơn. Lỡ bạn có sai, lỡ chưa có đúng như cái ý ban đầu thì mình vẫn cứ tiếp diễn cái mình đang làm một cách tốt nhất, chứ đừng có quay trở lại xí cho làm lại nha. Trời ơi, trong cái cuộc thi không cho ai xí ở đây hết nha, rút kinh nghiệm. Lúc đó Vân hơi vội là tại vì idea mình đã từng nói với nhau rồi. Sau khi mà được các chị nhắc nhở thì Vân biết là mình phải biết xuôi chèo mát mái làm sao cho nó fit lại với cái người bạn đồng hành của mình. Khi tập rehearsal gây ấn tượng cho chị là team thứ nhất. Các bạn gãy gọn, chắc, biết mình làm cái gì, gốc máy mọi thứ rất tốt. Tự nhiên có thời gian đi vào rảnh quá, ngồi nghĩ sửa, ngồi đi ra làm chớp work, nghĩa là bạn vẫn chưa đủ cái tầm nhìn để ngồi vào cái vị trí mentor. Đội số 1 là một cái trường hợp rất đặc biệt khi mà ở rehearsal các bạn làm rất là tốt, có được những cái khung hình, có những cái góc chụp rất đẹp. Khi bước vào thử thách chính thì các bạn lại không làm tốt như rehearsal. Anh xin được phép nhận xét một tí xíu về mặt chuyên môn. Các bạn làm được một cái điều rất là tốt. Đó là các bạn biết phân loại những cái dụng cụ trên bàn thành 2 nhóm riêng biệt. Nhóm sản phẩm màu đen và nhóm sản phẩm màu trắng ở 2 bên khác nhau. Đồng ý một cái điều rằng là trong khi các nhà khoa học họ làm nghiên cứu, họ có thể messy, nhưng mà trong nghề nhìn vào sẽ biết họ đã phân khu như thế nào. Và thông thường cái việc mà họ lấy dụng cụ, họ lấy hóa chất á, nó cũng sẽ đi theo một chiều, từ sạch tới dơ dần. Thì ở đây các bạn làm được một điều mà anh cảm thấy anh rất ưng ý. Đó là cái cách các bạn bố trí cái bàn đó không phải để trưng bày sản phẩm, mà là đúng như cái cách một nhà khoa học họ sẽ phải phân loại hóa chất và sản phẩm theo đúng các nhóm riêng biệt để thuận tiện cho quá trình họ làm việc. Vô tình cái sự sắp xếp của tụi em với lại cái cách sắp xếp của các chuyên gia làm trong phòng lab nó hợp rất fit với nhau. Cái biểu cảm của Như Vân anh thấy không có vấn đề. Bởi vì rất nhiều các phòng lab ở nước ngoài họ sẽ có cái biểu cảm như vậy để thể hiện cái sự quyền lực, và thường các nhà khoa học họ sẽ không có cười tươi rói đâu. Tuy nhiên nếu mà cái ánh mắt này của em và cái miệng của em đó nhẹ hơn một tí thì anh nghĩ nó sẽ perfect.
Đối với nhóm thứ hai, các bạn có một cái đường dây câu chuyện rất là rõ ràng. Mặc dù lúc các bạn thuyết trình các bạn không nhận ra điều này, nhưng 3 bức ảnh của các bạn là 3 giai đoạn trong một quá trình phát triển một sản phẩm. 3 bức ảnh của nhóm này lại chỉ có một sản phẩm trên bàn thôi, và nó thể hiện 3 cái giai đoạn. Đầu tiên nhất là 3 người chụm lại với nhau để tư duy và brainstorm ra một sản phẩm mới. Sau đó cái bức ảnh này sẽ là cái bức ảnh mà mình vừa phát triển và vừa bào chế xong một sản phẩm. Và cái bức ảnh cuối cùng đó là giai đoạn quality control, là cái giai đoạn mà kiểm tra lại chất lượng sản phẩm trước khi xuất nó ra thị trường. Và cái cách em làm ở cái tấm này anh cực kỳ ưng. Một người quản lý chất lượng sản phẩm và một người bắt đầu kiểm tra, bởi vì cái quy trình này nó là cái quy trình kiểm tra gì? Cảm quan của sản phẩm. Ví dụ như những cái sản phẩm mà bình thường nó phải trong suốt, nó không có dị vật, thì cái cách người ta kiểm tra ngẫu nhiên cũng là kiểm tra bằng mắt thường như thế này, không cần thiết bị gì cả. Anh phải nói là lúc mà team thứ hai mà bắt đầu dọn hết đồ đi là anh giật mình liền á. Nhưng mà cái story cuối cùng là rất là good. Tại vì lúc đầu nói trời ơi hết nhãn hàng đồ mà cầm đi hết trơn. Nhưng mà cái câu chuyện là hay. Team thứ hai cho thấy các bạn khá là lắng nghe nhau và tôn trọng nhau. Đang nói tới chuyện teamwork nhá. Cười hơi sớm nhá. Chị để ý là những cái lần thử thách mà Bông với lại Giang ghép team với nhau, hai người lại làm rất tốt. Bởi vì ở hai bạn phải thấy một cái điểm tương đồng là hai bạn rất là giỏi về việc nhìn bố cục và rất giỏi trong việc quan sát mo. Mỗi lần mà các bạn ghép team với nhau thì đều cho ra được những cái thành phẩm mà chị cảm thấy rất là hài lòng. Ê Giang ơi, có vẻ như chị em mình hợp phong thủy đó đúng không? Cả ba bạn khi nhìn vào mo đều biết vấn đề nằm ở đâu. Và đó lại là cái điều đang thiếu ở hai team còn lại. Khuê và Hà ngồi ở đây không có dám nhắc các bạn lúc các bạn thi, nhưng mà có nói là nên xích qua một chút, nên này kia. Thì ngay lúc đấy Châu cũng làm được liền. Nhìn thấy cái mình nhìn thấy. Đó, thì rõ ràng là ở đây chúng ta không có phân biệt là lứa tuổi nào đâu nha. Cái mắt thẩm mỹ và tư duy là ông trời ông cho. Team thứ 3 càng nhiều thì càng lộ. Những cái nhân vật không cần thiết phải xuất hiện ở trong đấy mà vẫn phải cố nhét vào. Team cuối, cái cách bố trí những cái sản phẩm trên bàn của các bạn nó là đang display sản phẩm, chứ không phải cái cách của một cái người làm khoa học họ sẽ làm như vậy. Thì thật ra cái của các bạn không gọi là messy. Rõ ràng ở đây nha, anh đang cảm giác lúc này nó là một cái showroom được decor theo style phòng lab, chứ không phải là một phòng lab thực sự. Thì đó vẫn là một hướng tốt. Tuy nhiên, các bạn có một cái lỗi sai hơi nghiêm trọng. Đó là cái việc các bạn dùng cái phễu. Thông thường cái mục đích mình dùng phễu là mình muốn đổ dung dịch vào một cái vật mà có cái lỗ vào nó nhỏ hơn cái miệng phễu. Ở đây các bạn đang sử dụng cái ly hứng bên dưới, cái miệng nó còn thiếu điều muốn bự hơn cái miệng phễu, thì anh không hiểu cái lý do gì mình phải đổ thông qua cái phễu. Đó là một cái lỗi hơi vô tri. Thật ra là cái việc mà dùng cái phễu đổ vào một cái cốc có cái miệng khá to nó không phải là sai, mà là trông nó có vẻ là rất không hợp lý thôi. Lỗi đấy là một lỗi nhỏ nhỏ thôi. Anh phải cho em là con mắt rất là giỏi về cái đó là Dược sĩ Tiến. Đúng rồi. Dược sĩ Tiến mà trời ơi. Toàn là những thử thách đúng nghề dược sĩ không. Đúng rồi, con mắt này cái đó là rất là hay đó. Bây giờ xin mời phía đại diện thương hiệu sẽ cho những cái ý kiến về phía tinh thần của nhãn hiệu ạ. Tôi xin chúc mừng là 10 thí sinh có mặt trong ngày hôm nay, các bạn đã làm rất là tốt. Nếu tôi mà duyệt cho phòng marketing để sử dụng ảnh thì tôi sẽ sử dụng tất cả ảnh ngày hôm nay, được chưa? Thế là chính vì lẽ đó nên là tôi sẽ có một cái phần quà cho tất cả các bạn ở đây. Thì là 10 bạn thí sinh ở đây, 10 bạn thí sinh ở đây, các bạn sẽ được qua phòng Skin Lab của Vivant Skincare tại thành phố Hồ Chí Minh. Và bác sĩ của nhãn hàng sẽ kiểm tra da cho các bạn và chúng tôi sẽ tặng mỗi một bạn là full một cái bộ 5 sản phẩm. Bộ sản phẩm trị giá bao nhiêu ạ? 5 sản phẩm thì cũng phải trên 10 triệu đấy, một bộ mà. Tôi có quan tâm thêm một cái yếu tố nữa trong cái phần teamwork. Một trong cái tiêu chí phụ của tôi cần là những con người rất là cá tính và mạnh mẽ về vẻ đẹp và sự nổi bật của brand. Tôi sẽ chấm là đội ở giữa, tức là team số 2 ấy, thì là sẽ là xếp thứ nhất. Sau đó là team 4 bạn và đến team bạn này. Sự biểu quyết của đa số ban giám khảo, nhóm về nhất vẫn là nhóm số 2. Chị Giang, chị Bông Chuẩn và Châu đã cố gắng rất nhiều. Châu cảm thấy đây là một chiến thắng xứng đáng. Nhóm về nhì,
là nhóm đầu tiên, nhóm số 1. Và nhóm về chót trong cuộc đua ngày hôm nay chính là nhóm của Mai Ngô, Kim Phương, Trà My và Thúy Quỳnh. Và bây giờ sẽ là lúc mà đại diện thương hiệu Vivan cho chúng tôi biết gương mặt nào sẽ là gương mặt mà Vivan Việt Nam lựa chọn làm đại diện thương hiệu của mình. Và anh cũng công bố luôn một điều với các bạn, đó là người mẫu mà hôm nay được chọn làm đại diện thương hiệu á, hợp đồng đại diện thương hiệu của các bạn trị giá bây giờ là 300 triệu. Tôi xin phép được lựa chọn bạn Lâm Châu. Wow. Thực sự không ngờ rằng mình sẽ giành được cái phần thưởng này. Chúc mừng nha bà. Cảm ơn bà. Châu không kỳ vọng là mình sẽ phải là người chiến thắng, nhưng hóa ra mình lại là người chiến thắng trong cái thử thách này. Và Châu thật sự rất cảm ơn nhãn hàng đã chọn Châu là đại sứ thương hiệu. Trân trọng cảm ơn đại diện của thương hiệu Vivan Skincare Việt Nam, ông Trần Đình Thăng. Xin cảm ơn anh Phùng Vân Ngô, Makeup Artist, và cảm ơn hai vị Super Mentor Hồ Ngọc Hà và Lan Quê đã đồng hành cùng với chúng tôi trong hoạt động ngày hôm nay của Comprehensive Area. Tại Proving Area lần này, chương trình một lần nữa khẳng định mong muốn nâng tầm vị thế của các người mẫu khi mở rộng chủ đề quảng bá cho họ. Người mẫu không chỉ là những chiếc mắt áo di động hay chỉ quảng bá cho các sản phẩm thời trang. Họ hoàn toàn có thể tận dụng khả năng của mình để quảng bá cho các nét đẹp văn hóa dân tộc. Đề bài ngày hôm nay yêu cầu các đội thực hiện một video quảng bá ẩm thực vùng miền Việt Nam mang tính thời trang thông qua sự tương phản giữa bối cảnh với tạo hình của các người mẫu, với sự tham gia hỗ trợ của các khách mời được chương trình chỉ định. Khoác lên mình những bộ trang phục ấn tượng. Hãy cùng xem họ sẽ xử lý đề bài này thế nào để có thể giới thiệu với bạn bè ngoại quốc về tinh hoa ẩm thực phong phú của Việt Nam thông qua video đầy tính thời trang lần này. Mình thấy đề bài này là một cái yếu tố rất là thú vị và nên có. Các bạn sẽ được rút thăm để lựa chọn xem món ăn mà mình sẽ phải quay clip và quảng bá đó là món ăn gì và đó là đặc trưng của vùng miền nào. Và các bạn sẽ được một cái set design thật là hoành tráng của cái vùng miền đó tại đây. Bây giờ tập 9 rồi và chỉ còn 1 tuần nữa thôi là chung kết. Thì chắc chắn mọi người sẽ bung hết tất cả những gì mình có ra để có thể thể hiện. Nếu đây không phải là viral clip thì cái điều quan trọng nhất của nó là gì ạ? Em vẫn chưa hiểu rõ lắm một video quảng bá thì ý nghĩa của nó sẽ như thế nào? Nghĩa là làm sao các bạn có thể truyền tải được, thứ nhất là nội dung về món ăn mà các bạn đã được rút thăm, làm sao các bạn có thể show được hết cái vẻ đẹp và những cái đặc trưng, làm sao để các bạn có thể lôi kéo được càng nhiều người mong muốn được trải nghiệm món ăn đó thì càng tốt. Khó lắm nha. Đây là một đề bài thực sự đối với em là rất là hay và mang lại cho em nhiều cảm xúc và đồng thời mang lại cho em rất nhiều ý tưởng. Về quy định cụ thể đối với hoạt động này, thứ nhất, thời lượng tối đa của mỗi clip là 30 giây. Thứ hai, các bạn sẽ phải có một bài thuyết trình về clip này của mình và thời lượng của phần thuyết trình đó là 5 phút. Chương trình The New Mentor không phải chỉ để dành tìm ra những mentor mà còn để dành tìm ra những người rất đa năng, từ quay quảng cáo đến chụp hình, thuyết trình ẩm thực, đầy đủ mọi người ạ. Các bạn sẽ có 30 phút để tập dượt, có 35 phút để thực hiện hoạt động này và cuối cùng các bạn sẽ có 100 phút để edit và hậu kỳ trước khi gửi cái đoạn clip đó về cho ban giám khảo. Thời gian của chương trình từ đầu chương trình tới giờ đều rất gay gắt với thí sinh. Dạ em có câu hỏi là ở trong cái video của tụi em thì có giới hạn về diễn viên. Em có thể mời những cái diễn viên ở bên ngoài vào để tham gia cùng với mình được không? Không. Chúng ta sẽ rút thăm để quyết định thứ tự thực hiện hoạt động này của mình. Có xóa được lời nguyền không? Có xóa được lời nguyền số 1 không? Cho chị coi coi. Rồi số 1 luôn. Số 1. Và bây giờ sẽ mời một thành viên khác trong team để rút thăm ngẫu nhiên món ăn cũng như cái vùng miền mà mình sẽ phải quảng bá trong clip lần này của mình. Xin mời các bạn. Là thú vị nha. Bóc sao cho thú vị á. Rồi rút ngẫu nhiên. Cái đầu phức tạp quá. Quay một vòng. Trời ơi. Bóp rồi bóp rồi bóp rồi. Bóp. Nhiều chữ quá. Chả cá thả vòng. Mình là ở thành phố Hồ Chí Minh. Trang là người Hà Nội, cũng như chị Bông cũng là người Hà Nội. Khi mình nhận đến, bọn mình nhớ liền đến những cái khoảnh khắc mà lần đầu tiên mình được ăn cơm tấm. Ôi chả cá hả? Chả cá thì là rồi đó. Nem công chả phụ.
mừng. Chị Hà là người có gốc Huế, chị Hà sẽ có những cái vốn kiến thức nhất định. Mình chỉ cần đem cái hình ảnh đó vào, nó sẽ thấy Huế ngay lập tức. Bánh khọt, bánh xèo. Đây là một cái đề vô cùng thú vị. Mình sẽ có những cái thuận lợi là cái việc chế biến món bánh xèo nó vô cùng hấp dẫn. Và bây giờ còn một điều hết sức bất ngờ nữa. Đó là team của các bạn trong hoạt động lần này không phải chỉ có các người mẫu của The New Mentor 2023. Các bạn sẽ kết hợp với những người mẫu sẽ có mặt chung với chúng ta trong hoạt động lần này. Xin trân trọng giới thiệu người mẫu Sabina. This time is my first time ever and I'm very excited because first time Vietnamese food, first time with everything literally and I absolutely love it. Miss International Queen 2016 Mochi. ก่อนอื่นเลยที่ได้มาร่วมกับรายการนี้นะคะรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเพราะว่าส่วนตัวแล้วคือได้ดูไตเติ้ลมาตั้งแต่แรกว่า The New Mentor เนี่ยเป็นรายการที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่มากในเวียดนาม Xin trân trọng giới thiệu người mẫu Bang. I think it's going to be fun because I love to shoot fashion videos and I feel like getting a chance to eat new food from Vietnam is going to be so much fun. Và cuối cùng The Face Man Thái Lan Philip. I love Vietnamese food. I love pho, banh mi, and all those delicious dishes that I cannot remember its name. Đẹp trai quá à. Đây sẽ là một cái tập thu hút truyền thông Thái nè. Bên cạnh đó là mình sẽ có được nhiều cái cơ hội để mà mình làm việc với những ngôi sao bên Thái. This is the first time you guys have been here joining with us in this competition. So can you guys share your emotions right now? I'm so happy to be here actually. Nice to meet you all. You all look so beautiful. And yes, I'm just so excited for the challenge and to see how you all doing. Yeah. ขอบคุณมากที่ดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกคนนะคะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมงานกับทางเวียดนามค่ะแล้วก็พรุ่งนี้สำหรับแคมเปญพรุ่งนี้ก็เจอกันแล้วก็ขอให้ทุกคนทำเต็มที่ทุกความสามารถค่ะ Xin chào. Sawadee krap. So it's such an honor for me as well to be a part of this journey with you girls. So first of all, nice to meet you and hopefully that we get a chance to have fun together. All right. So yeah, thank you for inviting us, and it will be a pleasure to be working with you all. So yeah, thank you. Và ngay bây giờ, mỗi team sẽ cử một đại diện lên đây để rút thăm lựa chọn phong bì. Thành viên nào trong 4 thành viên ở đây sẽ phối hợp cùng các bạn trong hoạt động sắp tới? Oh, okay, calm down. And now show us the name in your envelope. So show it with your team, guys. Cảm thấy là Sabina rất là hợp với cái vai của Huế, rất là tao nhã, thanh lịch. The first time that I meet my team, I feel very happy because they have this drive in them that I'm very excited to work with them. And you? Mai Ngô. Mai. Trong 4 người đó, Mai biết Mochi là Hoa hậu chuyển giới trước năm của chị Giang. Và bây giờ sẽ là lúc các bạn cùng đồng đội mới của mình sẽ trở về phòng và truyền đạt lại đề bài cho các Super Mentor. I am 100% confident that we're gonna win. I'm not quite sure if my team's gonna win or not, but we're gonna do better than Bang's team. Or better than Bang.
Oh, hi! I'm here to help you. Oh my God! Yes! In our film? Yes! Hi! Oh, so nice! Hello! It's you! Good afternoon. Hey! Surprise! Welcome! Xin chào lady, xin chào. Team của mình có chị Lookat ở bên cạnh thì Khôi cảm thấy yên tâm hơn. Khôi hy vọng rằng với sự hỗ trợ từ chị Lookat thì sẽ giành chiến thắng trong thử thách ngày hôm nay. My idea is he is the tourist and he trying to find out what he will eat today. He will notice with the smell of the meat. The girl, she dressed so over, so glamorous. She work in the place, yes, Restaurant, okay. When he see her eat the meat of the broccoli rice, he think that it's so delicious and it catch his eye. So he decide to eat broccoli rice today. And the girl, she tried to help him how to eat, and she put the fish sauce. Oh, she teach him how to eat. Okay. The fish sauce and the first bowl of him, everything is blow up. Chef Đinh Sơn Trúc, quán quân của Top Chef Việt Nam sẽ giới thiệu về món ăn mà chúng ta sẽ thực hiện trong thử thách ngày hôm nay. Hôm nay Trúc mang tới món cơm tấm nó sẽ khác đi một chút xíu. Trúc sử dụng là heo thảo mộc đồ chua làm bằng táo xanh, một ít hương cam. Chả nhìn thấy giống bằng chả bình thường nhưng mà là chả cua Cà Mau, là một giống cua và được xuất khẩu rất là nhiều ở Việt Nam mình. Bánh xèo là từ gạo, đặc trưng của bánh xèo miền Tây á, thì là sẽ có là nước cốt dừa, tôm càng xanh, ăn dai, giòn và có độ ngọt rất là cao. Trong cái nhân á thì Trúc sẽ sử dụng là phần củ hủ dừa và mình ăn cùng với rau rừng và hoa miền Tây. Nước mắm này nấu từ nước dừa là một cái điểm nhấn của phần bánh xèo. Nem công là bằng thịt heo Iberico và đặc biệt có thịt vịt Pháp với nhân khoai lang, nấm mèo và bún tàu. Chả phượng hôm nay Trúc sẽ nâng cấp nó lên là mình sẽ có một ít hương truffle, thay đổi cái vị nó và mình nâng tầm cái món ăn mình lên. Thường chả cá lá vọng thì sẽ làm bằng cá lăng, một loại cá ít xương. Hôm nay chúng sẽ sử dụng cá tuyết, cái dòng cá giàu chất omega 3 tốt cho sức khỏe và hiện tại có giá trị. Thường sẽ ăn với cái phần bún lá và là một ít bánh tráng và là mắm tôm. Thì cái điểm nhấn hôm nay là mình muốn giữ nguyên một cái nguyên bản của cái món chả cá. Chả cá là cũng là được xem là một cái món di sản của Hà Nội. Cảm ơn anh rất là nhiều về những chia sẻ vừa rồi, thì tụi em cũng đã hiểu thêm là mình sẽ phải làm gì trong cái cảnh quay này. Cảm ơn anh. Chào mừng đến với tiệm cơm tấm dì Ba Hoa. Chị chưa bao giờ thấy một ai mà bán cơm tấm là đi ăn cơm tấm mà mặc đồ như hai người luôn á, thật sự. Lầm luôn. Cả có tính thời trang, cả có tính quảng bá văn hóa và phải có cả ẩm thực. Nghe đề tài xong là cả team choáng váng. The first things we'll do is we're gonna pretend that we're from abroad, coming back to Vietnam, and you're gonna see the scenes for the first time. I'm gonna take photos for you, and you're gonna pose like 3 poses, 1, 2, 3, just very simple. And then after that, we're gonna sit on the tables, feeling kind of like curious about what is this play, and we're gonna open the book. Okay. That's it. With excitement. Yeah, with excitement. Okay. Team của Châu là team ngoại ngữ mà cả chị Hà, chị Vân và Châu đều biết tiếng Anh. Thế nên là giao tiếp cũng như là chỉ dẫn bạn Sabina không phải là một điều quá khó khăn. So you guys just eat and really enjoy and you really love this food. That's it. Easy scenes, just eat and enjoy. Bang is a customer. He will enjoy this restaurant, very famous restaurant in this area. The owner, the performer and the staff. Everybody looks so beautiful and I love this costume. And look, I wear the right color. Đến đêm ngày hôm qua, mình mới biết là mình sẽ vào một cái vai cải lương mà lúc đấy bắt đầu research xem là sẽ diễn như thế nào. Rồi, out. That's good. Đó. Yes. And cut. How about this girl like something like this? What do you think? You wanted something cute? Is it too sexy? If one girl is like, I know, that's so sexy. Với chị Sonia thì Quỳnh cảm thấy chị là một người luôn có một cái năng lượng mà giúp cho team của Quỳnh đẩy được lên cao nhất và Quỳnh rất thích cái điều đó. Hằng sẽ xây dựng một cái gia đình truyền thống của Hà Nội xưa cùng với là 2 người chị thanh lịch, truyền thống và có phần kiêu kỳ. Còn người em thì trẻ hơn, Gen Z hơn, cùng với cái người bạn của mình là Moji, một người bạn quốc tế. Vân sẽ mời Moji về nhà ăn cơm, một bữa cơm gia đình đầm ấm.
Sau khi Mochi thử thức ăn cái món chả cá lá vọng xong là mọi thứ amazing. Cảm giác như mọi người được kết nối, thế hệ được kết nối, quốc gia được kết nối và mọi giới tính không phân biệt. Mochi ăn xong á là chị muốn là Mochi có thể thay nhanh bộ đồ hay không, là mặc cái áo dài giống như vậy, có nghĩa là chúng ta hòa vào đồng nhất với nhau. I think the most important thing is not just only her, not just only Mo that change into. Okay. She needs to change into the outline as well. Everyone enjoy Vietnamese and become Vietnamese. Yes, yes. I think that's the best. That's the end scene. Yeah. Cô Art Araya, cô là một người rất là thông thái và cô rất là hiểu những cái việc mà cô đang làm. No, Mochi, praise. Oh, okay. Like to the camera, okay. a little bit longer. It has to be like, over a little bit. Ở một cái show truyền hình thực tế ở bên Thái, cô thắng 7 tập liên tiếp cho một chương trình. Và đó là một cái động lực Team Super Mentor Thanh Hằng có thể chiến thắng ở thử thách lần này. Nghĩa là mình sẽ cắt cảnh á, em ban từ cái bút xong lên cái mặt của bạn, thấy emotion của bạn đang kiểu rất hoang mang, dừng lại ở đó. Xong mình sẽ đến cái cảnh thứ hai là bạn quay trái, xong rồi bạn quay phải, và sau đó mình sẽ insert cái này riêng, để khi mình ghép vô quay trái phải thì bạn thấy hai cái này. I think what they should do is shoot the whole sequence first, and then you go in and do close up, because if you do per shot, sometimes the acting is not the same. Khi mà có nhiều hơn một người thì sẽ có những cái ý kiến khác nhau, nhưng quan trọng là hai người lắng nghe nhau và cùng chắt lọc ra được cái điểm chung nào đó để có thể đưa ra một cái kết quả cuối cùng. Wait, and then after he eat, close up, slow motion, and then when he say it, when, how you want them to say it? She wants a close up and slow motion go in. We didn't get to practice that. She wants his hair to blow, no fan. Wow! Where's the fan? Where's the fan? Where's the fan? Nothing in practice. So for the challenge, I don't think she's gonna have time to get everything. You close up, maybe, so that they can see that this is the dish you're about to feed Yes. her. Ta-da-ta-ta-ta-ta. And cái máy bay bang vào đây. I think Jennifer had some really good ideas that is going to make the judges quite proud, and you will be surprised of how good she really was today. Happy, yes, Nói happy. chuyện vui, Happy, tập cho yes, nhau, yeah. happy, yes. Yes, sharing, yes. That's very good, lady. Good. To be able to work with Hằng is kind of a pleasure for me. She has her vision super clear. She knows what she wants, exactly how to do it. Behind this one is nice too. The shadows look like here. Giống như kiểu Vân đi qua một cái đang nhìn các bạn này thì mình sẽ add on in the. Because you are the spirit. You are spirit. You have to come from behind. Yeah, good idea. Làm việc ăn ý cực kỳ. Khi chị Hà nói ra là Nông Boy sẽ hiểu ngay lập tức. Và khi Nông Boy có những cái idea mới là chị Hà sẽ hiểu ngay lập tức. Ẩm thực cung đình Huế, di sản văn hóa Việt. And out. Đi ra, tụi mình là xong. Ok. Tôi nghĩ rằng cả chị Nông Boy và chị Hà Hồ đều là một sự kết hợp hoàn hảo để có thể tạo nên một cái clip giành chiến thắng cho team của Châu ngày hôm nay. Và ngày hôm nay tại Proving Areas, các giám khảo quốc tế của chúng tôi sẽ không ngồi ở vị trí giám khảo nữa, mà sẽ cùng kết hợp với các Super Mentor để lead team. Thời gian để cho mỗi team thực hiện hoạt động này của mình trong ngày hôm nay là 35 phút. Tuy nhiên, đặc quyền của những người mẫu đã giành được chiến thắng trong hoạt động của Comprehensive Area sẽ mang về thêm 5 phút cho team của mình. Điều này đồng nghĩa với việc team của Super Mentor Lan Khuê, Super Mentor Hương Giang và Super Mentor Hồ Ngọc Hà sẽ có 40 phút để thực hiện hoạt động này. Và bởi vì ngày hôm nay các giám khảo quốc tế của chúng ta sẽ không đóng vai trò là ban giám khảo nữa, cho nên thành phần ban giám khảo của ngày hôm nay tôi xin trân trọng giới thiệu đạo diễn Lý Minh Thắng, đầu bếp Alan Nguyễn và tôi host Dược Sĩ Tiến. Tôi xin lưu ý về luật loại của tập ngày hôm nay. Team về nhì và team về ba sẽ phải gửi một người mẫu vào trong Judgment Zone. Riêng team về cuối cùng, xếp hạng thứ tư, sẽ phải gửi 2 người mẫu vào Judgment Zone. Và tôi sẽ được quyền cứu một trong số 4 người mẫu. Team về nhất, Super Mentor loại 1 người mẫu và New Mentor sẽ loại 1 người mẫu. Và bây giờ sẽ là hoạt động đầu tiên của team Super Mentor Lan Khuê với món cơm tấm địa danh thành phố Hồ Chí Minh, và người mẫu phối hợp là Philip cùng với giám khảo quốc tế Lucas. Fighting. Và 40 phút của team Lan Khuê bắt đầu. Fighting.
Lan khoe lúc kể chúng mình có nhau. Mình tỉa cái cảnh bạn này ăn em ha. Bộ outfit như thế này mọi người nghĩ sao khi mà ngồi ăn cơm tấm? Đã là như vậy rồi thì mình hãy làm cho cái clip này trở nên vui nhộn hơn, kỳ lạ hơn và có một chút vô lý để đem lại tiếng cười. Đi từ cái đĩa ăn này lên, bạn sẽ ghim cái miếng thịt xong em zoom lên, bạn bỏ ở trong miệng, em zoom vô cái biểu cảm của bạn. Để cho bạn bè quốc tế khi mà nhìn vào người ta hiểu được. Vậy nên là không làm quá cầu kỳ nhưng sẽ chú trọng vào nội dung. How about this, mommy? Wait. The two models, very, very good teamwork. They try to help, they try to give idea. Đúng rồi, bông chuẩn play lên. Ngon. Good. Cut. And cut. Hài hước không? Nhưng mà là thời trang chưa nè? Em kiểu nhỉ? Giật mình cái. When she look, you look too. You look to Philip. Yeah. Trang. Ok, cái mặt làm over lên một xíu. Không khí khi mà làm việc á, mọi thứ rất là nhanh và nó rất là nhẹ nhàng. Chị Lookhead cho Bông một cái nhìn cực kỳ rõ ràng về việc như thế nào là một mentor đầy kinh nghiệm. Because when gong it's slow, so don't raise your face and smell it first. Tay clean con. Dang, yeah, she did the opening scene and she did it so good. Like you could see in her eyes that she was really enjoying the Gundam. Oh, yeah. Mom-chan, look at the dish. Oh yeah. Chị Bông chuẩn sẽ vào vai chủ cửa tiệm Thanh Hoa. Ăn là Thăng Hoa. When Philip go down like this, you turn so we could see the smoke. Okay, ready? Come on. A little bit of messy. Here, there, move this, move those, move that. Hai ba bạn cúi xuống. Đó, ok, hai bạn cúi xuống. Wait. One, two, three, you and here. Slow down. Đợi xíu nha Bông ơi. Okay, come on, let's go. Quay đặc tả đồ ăn giúp em. Come on. Yeah, like that. Smoke like that. Hong, when Philip goes down, flip it. Bao giờ Philip xuống thì mới lật cái thịt đó. Ok. Quay đi. 3, 2, 1, action. You have to say. Ui. Cóทีมลูกเกดพี่พิมพ์ไม่เข้าใจว่าพัดลมมา Nước mắm văng vô mặt hả? Philip, okay? In his eyes. Oh my god. I'm so sorry. Cảm ơn Philip là đã rất là nỗ lực. Hài rồi, kiểu hài á. Rồi, ok. We were like, what are they doing? Like it's a comedy show. Chẳng ai cấm cản chúng ta kể câu chuyện theo một cái cách hài hước. Tiếng cười cũng là một cái cách, một cái cảm xúc mà dễ đem đến cái sự gần gũi, đi vào lòng người nhé. Are you two gonna do comedy as well? No. We're classy. We're gonna make it the horror movie. Horror movie in food. Just put the head in the dish. Right. Chị tin rằng là chắc chắn Khoe sẽ thắng một tập ở trong chương trình này. Mùa 2. Action. I love Gundam. I love you. Mọi thứ diễn ra rất là suôn sẻ và nhanh, trộm vía. Này nhưng mà bạn ấy phải gói. Không, bạn ấy sẽ đắp cả cái này ăn hoặc cái này ăn. Make sure that you eat this one first. Yeah, so I'm gonna try to do this. Can you hold it? Do you know the chopstick? Yeah, only. Okay. Nhìn bạn Banh cầm đũa thì Quỳnh cũng cảm thấy hơi lo lắng là tại vì trông cầm nó cũng hơi ngượng với cả run. Anh cho em xin cái cảnh anh cho cái này vào tráng. Late. Thank you. Okay, wait, follow him anyway. Film it anyway. Thực sự phải nói rằng là cảm thấy rất là may mắn khi mà được kết hợp với Sonia và Banh. Và hai người cảm giác là rất là ăn xăm với nhau. Bên này làm thế này, bên kia làm thế kia, đang cảm thấy rất là thoải mái. Hai mentor này được cái là kết nối với nhau liên tục, cô Thái với cô Việt. Just want a close up of this. Đây đây chị là. Anh với anh thả lên cái ống kính camera cho em nhé. Mình giữ luôn đi. Ok, anh với anh thả vào đây cho em nhé. I want to see. Ok. Chưa đẹp. Nó vướng ở trên. Chị cho tay anh sang bên tay trái xíu. Đó, đúng rồi. Không, sang phải xíu. Rồi, ok.
Thả đi ạ, thả. Anh thả nhiều một lúc à? A lot. I think we need a lot more. Ok, ok. Giang này, em phải cỡ này nhá, hiểu không? Nó mới đủ độ rộng để Quỳnh bưng qua. She's smiling. Okay, good. Ok, bây giờ đặt xuống nhá. Trong clip này thì Thúy Quỳnh sẽ có nhiều đất diễn hơn. Sẽ là bà chủ quán bê những sản phẩm của mình ra để mời thực khách. I think Jennifer did an amazing job. I love the storyline for our team that she wants to represent the Vietnamese culture and also represent the food as well. Yes, nhấc tay ra, đúng rồi. Okay, that looks good. And cut. Now we want from the food, right? Focus food. In our team, we try to focus on the food, focus on the dish, focus on the sauce, focus how delicious your food is. How is it? How is it? Is it good? Yeah, it looks good. Yummy! What is this yummy dish? When I test it, it tastes amazing. Ngoài việc tập trung làm thế nào để có kết quả tốt nhất ra thì chúng em lại có được những niềm vui. Whoa! Oh my god, too big. It's big, right? Banh là lần đầu tiên mà Hương Giang gặp và bạn phải nói rằng là có một cái lối diễn xuất rất là tự nhiên. Nhìn cái cách mà bạn ăn cái món ăn Việt Nam ấy, mình có thể thấy rằng là thực sự là mình cảm thấy được cái độ ngon khi mà bạn ấy ăn, bạn ấy nhai. Yeah, it looks good. Yummy. อร่อยมาก โอ๊ย Jennifer. It's like he's been craving food, so his hand is shaking. I didn't eat for years, like my hand is shaking. I'm good, I'm good, I'm good. No, it's a lot of water in your face. Okay. Two girls just come and serve and then disappear. So I don't know if the result gonna be Bang and the Vietnamese or the Vietnamese with Bang. Tôi chưa hiểu cái vai trò của cái bạn đội. Chắc sẽ tới. Đó. Tới bạn rồi đó. Yes. Mình không biết nhiều về cải lương, phải ngồi lên mạng research, xem qua được những cái thế tạo tay như thế nào là phù hợp. Bây giờ chỉ cần là động tác rộng lên và mạnh hơn nhá. Lại. Chị Giang đã gợi ý luôn là mình sẽ có một người biểu diễn cải lương, tại vì mọi người cũng biết ẩm thực thì luôn luôn đi cùng với văn hóa. Một cái câu chuyện hai cô gái núp sau cái rèm cửa rất là hay là của miền Tây. Quỳnh, em nhìn người ta ăn tươi luôn từ đầu, em đang nhìn khách của mình ăn đồ ăn của mình á. Đó. Look at him when you talk. Đúng rồi, nhìn thấy kìa. Trai. Đúng rồi, yes. Yeah. Well done, girls. You guys did so good. I don't want to compete and ask, look at, good luck, you're gonna win. No. Me, I compete, I want to win. Được cái này. Cái này cận nè. Cận cái con chim đây. Đi cái đường máy đã. Đi được là chưa? 1, 2, 3. Đi thử. Hôm nay chắc chắn là chị Hồng Hà và Lan Khuê sẽ phải cố gắng rất nhiều trong thử thách này. Tại vì trường hợp xấu nhất thì Chim Hương Giang kiểu gì cũng vẫn sẽ còn cái mẫu để bước vào chung kết. Nhưng nếu như ngày hôm nay chị Hà hoặc Lan Khuê về chót thì có thể một trong hai người sẽ ngồi chơi trước khi đêm chung kết diễn ra. Đi gần mà em đừng thấy cái tay, focus thôi. Ok, đặt xuống. And then thấy cái mặt. Do you see the shadow? It's very nice. Get the lotus? No need to lotus. Okay, just me. Especially for my team, the food is very difficult. So I just discussed with her. We have to move our food a bit to make them have a light. Cái này đặt xuống nhưng mà mình sẽ thấy mặt bạn này. Đúng không? Nhưng mà em phải đẩy và đã xong mới out ra nha. I do understand what they're trying to focus on. They're bringing back old school and new school merged together. Bắt đầu ngạc nhiên từ cái ly và mắt đảo một vòng. Ok, 3, 2, 1, action.
this way. For me, it's like, Ra. Cười nhẹ nhàng. Sợ nha. Được rồi, không có lộc cái gì đâu. But if she do a slow motion and put it like traditional move along, in that terms, oh my God, that would be a very strong competitive. Team Thái tự làm. Chia ra đỡ tốn thời gian, cũng thông minh. Hà rất là yêu Malfoy vì Malfoy nghĩa là rất cầu toàn, rất kỹ lưỡng. Và Malfoy nói ok, tôi sẽ đóng cái vai trò là sẽ quay cận cảnh những món ăn. So working with Pip-Boy today, super judge of our team, she really take care of little detail. She actually go in and be like, okay, let's shoot every little detail we can to focusing on the food, the people, the culture, the room, you know. Có vẻ tinh thần của clip này ok. Họ nói về cái phong thái của người sang trọng. Rồi cái mắt có hồn một chút nào. Wow, ủa cái gì vậy ta? Rồi. Ok, and cut. Châu quá may mắn khi bốc thăm trúng đề tài Huế và trúng món nem công chả phục. Cái bầu không gian đó rất là sang trọng. Set quay này là thuộc về team Hồ Ngọc Hà rồi. Có thể là do cái setup của cái món ăn này nó đẹp sẵn nên nãy giờ có cảm giác là cái đội này biết kết nối món ăn với lại diễn xuất. I want to show the people that this food is very delicious, so you have to eat, finish, and then when you finish. Bạn Thái, nãy giờ bạn làm việc của bạn nhưng bạn vẫn nhớ những cái gì thiếu để mà bạn nhắc. And team already had the storyline already. So I think today my position is general. 3, 2, 1, and eat and finish, and then wow, look at each other, wow. Nói ẩm thực cung đình Huế, di sản văn hóa Việt. Mỉm cười và đi. Yeah, look at each other. Okay, done. We took a lot of footages, but I think the edition is very important, so we have to see after edit. Tránh hẳn ra nha, bao giờ lửa vào một phát là vào luôn nhá. Ok, vào. Rồi, bỏ vô. Từ từ thôi, bình tĩnh. Rồi, mở ra. Lại đi, ít quá. Em để chắc cái tay vào. Em để một cách rất là trân trọng xuống chứ không phải là mình làm cho nó nhanh cho xong nha. Đừng sợ lửa, đừng sợ lửa. Khi mà em cầm những cái chảo nóng rồi đặt vô lửa, em cũng có cái sự hoảng sợ của bản thân em. Từ từ, yes. Rồi vào đi em. Bỏ vô không sao đâu. Đúng. Bình tĩnh. Không. Em mém phỏng á. Rồi, được rồi. Coi chừng cháy đồ nha Vân. Rồi, mở đi, ngồi xuống mở. Lấy cái kia ra của em ra, rồi mở ra. Too much oil. Rồi, ok, cắt. This is beautiful. 3, 2, 1, action. 1, 2, 3 and 1, 2, 3. That's good. ก็วันนี้ที่ได้ทำงานกับทีมทางรู้สึกว่าทุกคนแบบเก่งหมดเลยอ่ะแล้วก็โปรเฟชชั่นอลมากๆแบบรู้คิวตัวเองจัดการตัวเองแล้วก็ acting ทุกอย่าง perfect มากแบบไม่มีอะไรต้องกังวลเลยครับ I need a chopstick with the dip in the sauce. With the mắm also. Mình bao quát hết nhưng ra hiện trường á quên những thứ thì mama nhắc. Rồi đi, vô cận vô. Đậu nữa chị. Rồi xong chưa? Rồi ok. Rồi đẹp. Team của Hằng đoàn kết là nhắc cô ơi như thế này nhé, mọi người đoàn kết với nhau có tinh thần nó quá tuyệt vời. Too high, a little bit lower. Thấp xuống xíu. Chiến dịch quảng bá lần này thì có sự cộng tác của Super Judge Alaya. Cô là một người rất năng lượng, đẩy tinh thần của bọn mình lên kinh khủng để bọn mình làm thật tốt. Up, go. Good. Kim Phương rất ra vẻ đẹp của cô gái Hà Nội. Đang lao xong mình nhìn qua đây, nhìn An Giang thôi, em nhìn xéo qua đây để thấy mặt. ดุเหมือนกันนะอีเนี่ยเหรอ They say that Hang's like Vietnamese version of me. That's what they're saying. Hang, I watch her work, very, very smart and very quick. Nhìn qua phải. Ting. Ok, cắt. Maybe Hang a little bit tough. You need to do that. You need to do this. But then the spirit of the group is so good. They're like, listen, pay attention, and acting.
the light come to your face is beautiful. So you go a little bit there, like you check the light from the sun, and then you check the clock. Good job. Đặc biệt thích đội của chị Thanh Hằng qua cái cách mà chị Hằng hướng dẫn các bạn và các bạn thực hiện. Nhìn sơ mình đã hiểu là chị Hằng muốn kể câu chuyện gì. Center đi em, xuống một chút đi, xuống chút xíu mất rồi ok. 3, 2, 1, action. Tiên. Thấy được mọi người như đang xem live một cái cảnh quay phim vậy đó, mọi người rất là hào hứng đi theo. Oh my god. Ngon lắm. It's delicious. The fish with the sauce. Oh my god. อร่อยจริงไหมพัดลมอยู่ไหนไหนบอกจะเป่าผมน้องโมอร่อยจริงไหมอิดหม่ำต้มอ่ะอันหม่ำต้มอ่ะ รสชาติอร่อยมากแล้วก็รู้สึกถูกปากเพราะว่าตอนแรกคิดว่าน้ำจิ้มซอสที่มันจะเป็นเหมือนแบบกะปิปลาร้าอย่างเงี้ยนึกว่าจะแบบจะกลิ่นแรงแล้วแบบจะกินยากกว่านี้แต่จริงๆอร่อยมากค่ะ Bọn mình cảm thấy rất là may mắn khi mà bạn Moji hiểu được cái ý của bọn mình ngay từ lúc đầu bọn mình đã truyền tải và thực hiện nó rất là tốt. Ăn đi, ngon quá nè. Big smile, yeah. Đúng rồi, yeah. Sharing, yeah. Big smile, keep happy. ถ้าทีมพี่อาร์ตชนะฮังต้องเลี้ยงอาหารพี่อาร์ต1 มื้อใหญ่ๆด้วยฮัง if you watch this you promised me already you need to pay me a big meal deal. Yeah. Cắt. Rồi, lấy cái khung này cho chị, lấy cái khung này mà cái quạt, lấy cái quạt thôi. Personally, I love Vietnamese food. That's why I say yes when you asked me to come. I was like, okay, not for this program, but for the food. Today, I got to try everything, and the food. Và bây giờ sau khi đã hoàn tất xong phần hậu kỳ đối với các video clip của mình thì sẽ là lúc các team sẽ phải cử đại diện là New Mentor lên thuyết trình về phần video clip đã dựng xong. Đầu tiên là team của Super Mentor Lan Khuê với New Mentor là người mẫu bông chuẩn. Cơm tấm Thanh Hoa, anh là Thanh Hoa. I love jump down. We love you. Tôi cảm thấy là mình hài lòng bởi vì nó thể hiện được đúng cái tinh thần mà tôi mong muốn. Cái điều mà quan trọng nhất đó chính là hai bạn người mẫu của team mình đã cảm thấy thích thú và cảm thấy cháy được trong cái thử thách này. Xin chào các vị giám khảo và chào 4 vị Super Mentor. Đầu tiên thì em muốn hỏi là mọi người đã ăn cơm chưa ạ? Chưa. Sở dĩ em hỏi như vậy là bởi vì trong văn hóa giao tiếp của người Việt Nam, câu hỏi ăn cơm chưa nó cũng giống như là một lời chào, một lời hỏi thăm để bắt đầu câu chuyện với người khác. Và cơm đối với người Việt Nam thì nó không chỉ là một món ăn hàng ngày mà nó còn là món ăn tinh thần, còn là giá trị về văn hóa cũng như là niềm tự hào của người Việt Nam. Đây là lần đầu tiên mà Bông thuyết trình, kể cả lúc đi học đại học cũng chưa bao giờ thuyết trình trước người khác luôn. Đầu tiên team Lan Khuê thay vì là chọn cái góc nhìn một người Việt Nam giới thiệu một món ăn về Việt Nam cùng với bạn bè quốc tế thì chúng em đã chọn cái góc nhìn đó là từ một người bạn quốc tế đến và
thưởng thức món cơm tấm tại Sài Gòn. Khi mà anh bạn này bước vào trong một quán ăn vỉa hè thôi, thì cái điều đầu tiên anh nhận thấy đó là mùi vị của miếng thịt nướng thơm ngon ở trên bếp than hồng. Tiếp theo là thính giác, những âm thanh của Sài Gòn nhộn nhịp của một quán ăn vỉa hè. Và cuối cùng là thị giác, khi mà anh này nhìn thấy một thực khách địa phương ăn món cơm tấm và anh ấy cũng muốn có được một cái trải nghiệm như vậy. Cuối cùng khi mà anh này ăn một cái món ăn đó là cơm tấm một cách đúng cách, cùng với gia vị chính là gia vị đặc biệt nhất, thể hiện cái món cơm tấm một cách rõ ràng nhất, đó là nước mắm. Tất cả những cái giác quan đó nó được thổi bùng lên một cách mạnh mẽ hơn. Ăn cơm tấm dưới góc nhìn của một chàng trai người nước ngoài, cái ý tưởng này nó cũng rất là thú vị. Chữ vị ở đây nó không chỉ thể hiện vị giác mà nó còn là vị của Sài Gòn, vị của tình người. Việt Nam là một đất nước có nền nông nghiệp lúa nước lâu đời. Ông cha ta đã có hai cái câu thơ: ai ơi bưng bát cơm đầy, dẻo thơm một hạt, đắng cay muôn phần. Và cái vị tiếp theo mà em muốn nói tới đó là vị thế. Vị thế của ẩm thực Việt Nam đối với bản đồ ẩm thực thế giới. Từ một món ăn dân dã mà mọi người có thể tìm thấy ở bất cứ một nẻo đường nào, tại Việt Nam thì ngày hôm nay cơm tấm đã được đánh giá sao Michelin, đã vươn tầm thế giới. Em muốn thể hiện cái góc nhìn của người trẻ đối với cách quảng bá du lịch Việt Nam, những cái món ẩm thực truyền thống Việt Nam đối với thế giới. Và đó cũng chính là cách thể hiện mà Team Lan Khuê muốn truyền tải, gần gũi, thân thiện cũng như là dễ hiểu, dễ cảm nhận. Cuối cùng em muốn nhắc lại những hương vị mà em muốn đề cập trong cái... Hết giờ. Dạ, rồi ạ. Có thể là cái phần thuyết trình của mình nó chưa được trọn vẹn, nhưng mà Bông nghĩ là mình cũng đã làm được khoảng 80% rồi. Bạn có chắc là cái món cơm tấm các bạn đã giới thiệu với thực khách đó đã đủ hết chưa? Mọi người cũng đã thấy là những cái thành phần trong cơm tấm như là sườn bì chả là những thứ đầu tiên khi chúng ta nghĩ đến cơm tấm thì chúng em đã giải trình ở trên hình ảnh rồi. Và có một cái thứ đặc biệt chúng em muốn dẫn dắt người xem để ý sâu hơn, đó là nước mắm. Bởi vì đối với chúng em á, thì cơm tấm có thể có rất nhiều topping nhưng không thể nào thiếu nước mắm. Cho nên đó chính là một cái mà yếu tố then chốt mà chúng em muốn nhắc đến khi nhắc đến chữ vị của cơm tấm á. Đó là cái vấn đề mà anh muốn nhắc bạn. Đúng ra là cái nước mắm là cái quốc hồn quốc túy về cơm tấm thì các bạn cần phải nhấn mạnh kỹ hơn. Mình lại thấy là Bông bị thiếu thông tin về cái nội dung của cái clip mình như thế nào để mà cho ban giám khảo thực sự thuyết phục trước. Trên cái sản phẩm team em cho tụi anh coi á, anh không thấy được các chi tiết mà em giới thiệu. Ví dụ giống như là vị, rồi các giác quan, rồi một cái xã hội thu nhỏ, tình người ở trong đó. Anh đồng ý hết tất cả những chi tiết đó về cái vẻ đẹp của cơm tấm. Anh cũng là một người Sài Gòn và anh rất yêu cơm tấm. Nhưng mà nó có một cái mà anh Thắng nghĩ là team cũng đánh mất cái cơ hội của cái vẻ đẹp cơm tấm đó. Nó chính là ở trong cơm tấm á, mình có rất là nhiều topping. Và cái cách để mà mình ăn cơm tấm ngon á, nó chính là cái việc mà mình trộn mỡ hành, bì, rồi chả một ít lại vào một lần ăn á. Mỗi người sẽ có một cái cách thể hiện khác nhau. Bông cũng không chắc rằng là ai cũng sẽ ăn như vậy. Và đặc biệt nữa anh Thắng có một cái câu hỏi là team tụi em chọn cái bối cảnh Sài Gòn này với thời trang này đang là thập niên nào của Sài Gòn hay là năm 2023? Dạ vâng ạ. Nó không phải là một quán cơm tấm ngoài đời thực. Rõ ràng là không thể nào một người bán cơm tấm mà ăn mặc như em và tổ tóc như em được rồi, đúng không ạ? Thì những cái yếu tố đấy nó hơi phi thực tế một chút. Hài hước. Nó mang lại cái góc nhìn thời trang hơn, góc nhìn của giới trẻ đối với một cái vấn đề hài hước hơn. Hay ở trong clip này là về những cái món ẩm thực truyền thống của người Sài Gòn cũng như là người Việt Nam. Xét tổng quan về cái tinh thần, về cái sự truyền cảm hứng, mình nghĩ rằng là team mình cũng làm tốt chứ không phải là không. Các bạn là những người mẫu mà làm ra được một cái clip để quảng bá ẩm thực, rồi sau đó là có hình ảnh của các bạn thì tôi thấy là một cái lời khen. Và bây giờ sẽ là phần thuyết trình của team Super Mentor Hương Giang. Mình cảm thấy đây là một thế mạnh của Giang và chị Hương Giang cũng rất là kỳ vọng vào cái chiến thắng ngày hôm nay, nên là chị Giang đã sắp xếp mọi thứ một cách trơn tru. Và bây giờ xin mời đoạn clip của team Hương Giang.
Phải nói là team chị Hương Giang làm clip rất hay. Và Trang thấy được cái tinh thần của người miền Tây trong đó. Em xin chào các vị ban giám khảo, xin chào 4 vị Super Mentor. Em là Hương Giang, New Mentor của thử thách ngày hôm nay. Như mọi người đã biết, Việt Nam chúng ta không nổi tiếng với những đồ ăn đóng hộp hay không nổi tiếng với những đồ ăn nhanh, mà Việt Nam chúng ta nổi tiếng với những đặc sản được làm ra bởi chính đôi tay của những người mà em gọi đó là nghệ nhân. Và trong chuyến trải nghiệm du lịch ẩm thực lần này thì chúng ta còn được trải nghiệm về những giá trị văn hóa mà ngày hôm nay chúng em chọn cho video của mình. Đó chính là đặc trưng của miền Tây Nam Bộ, đó chính là cải lương. Và chính sự kết hợp này khiến cho việc thưởng thức ẩm thực không chỉ dừng lại ở những điểm chạm về mặt vị giác, mà nó còn là sự dung hòa, khơi gợi của tất cả những giác quan. Và trong video của chúng em, mọi người cũng có thể nhìn thấy được đặc trưng của quy trình sản xuất bánh xèo và những sự duyên dáng của những cô gái miền Tây và sự hiếu khách của những người bán hàng, và đồng thời đó chính là sự hạnh phúc của họ khi được khách hàng của mình yêu thương những món ăn của mình. Các bạn đóng vai người thùy mị đằng sau cái tấm màn tre trúc, mà khi mà bưng bánh xèo rồi đứng dòm khách ăn á, tôi rất là khen các bạn đóng y. Và thành phần để làm ra bánh xèo, bánh khọt cũng chính là những thành phần vô cùng thuần Việt như là bột gạo, nước mắm, và đặc biệt nhất là đối với bánh xèo miền Tây thì đó chính là tôm càng xanh. Mọi người có thể nhìn thấy bức tranh này ở trong video của chúng em là sau khi nghệ sĩ múa cải lương múa xong và đã đưa nó cho du khách. Đây chính là khát vọng đem bản đồ ẩm thực Việt Nam ra thế giới. Và ở tại đây chúng em đã xóa bỏ tất cả những ranh giới, xóa bỏ tất cả những nhiệm vụ riêng lẻ của từng nhóm để chúng em cùng thực hiện một sứ mệnh chung nhất, đó chính là quảng bá ẩm thực, quảng bá văn hóa của Việt Nam, khẳng định rằng Việt Nam chính là bếp ăn của thế giới. Việt Nam is the kitchen of the world. My cảm thấy tự hào vì Hương đã truyền tải hết tất cả các nội dung mà team My muốn đến ban giám khảo. Em xin được gửi lại thông điệp sâu sắc nhất mà bọn em muốn truyền tải thông qua video của mình, và cảnh này cũng xuất hiện trên video ạ. Anh Thắng chưa rõ lắm hai cô gái là em với lại bạn ở trong đội á là đóng vai trò gì ở trong câu chuyện này á? Em và bạn của em ở trong đội đóng vai trò là chủ của nhà hàng miền Tây này, phục vụ những thượng khách, những du khách đến với món ăn mà bọn em chế biến ra với tất cả sự niềm nở và sự hiếu khách và sự tôn trọng nhất ạ. Cái cách ăn bánh xèo của một người thực khách, đây là cái thông điệp còn thiếu ở cái chỗ là cuốn với rau rồi chấm với trong bánh xèo. Một trong những tinh túy vẻ đẹp lớn nhất của món bánh xèo đối với anh Thắng đó là một cái văn hóa ăn cuốn. Nó tạo cho mình cái cảm giác ngon và thu hút lắm. Nó lại bị hơi mất đi tính cách rất là đặc trưng của người miền Tây, đó là hiếu khách. Em có thể hướng dẫn khách rất nhanh và rất là thuần thục. Cái đó nó mới chính là cái khác biệt về cái văn hóa của người miền Tây, Cần Thơ. Không có cái chuyện một cái người chủ quán hay là một người nhân viên của quán ăn nào mà phải ngồi xuống tiếp khách hay là quận rau, quận bánh xèo cho khách mới là hình ảnh của một người gọi là hiếu khách hay là thân thiện. Đang hoàn toàn không đồng ý điều này. Ở đây chúng em muốn truyền tải cái thông điệp là khi du khách đến ăn những món ăn của người Việt Nam thì họ sẽ có nhiều cách thưởng thức khác nhau, không nhất thiết là phải ăn theo một cách duy nhất. Mà em thấy ảnh ăn cũng ngon mà. Thấy anh ăn thì ngon. Bạn nam đóng quá tốt. Bạn có được một cái điểm cộng là bạn làm cái cảnh ăn á nó rất là thu hút. Cái clip này mà em đã hài lòng rồi ha, thì cái chi tiết nào và cái gì mà em tự tin nhất là em có thể khoe được với bạn bè quốc tế? Cái giá trị mà em tự tin nhất khi đem ra khoe với bạn bè quốc tế trong clip này đó chính là cái giá trị thuần Việt của bánh xèo. Bằng hình ảnh gì trong clip? Đó là bằng hình ảnh các nguyên liệu để làm ra bánh xèo, đó chính là bột gạo. Nhắc đến gạo thì mọi người đều biết là Việt Nam là một trong những nước xuất khẩu gạo lớn nhất thế giới, và đây chính là một sự tự hào về nền văn minh lúa nước và cũng là sự tự hào dân tộc. Và thứ hai đấy là nước mắm, đây cũng là một gia vị truyền thống và thuần Việt của Việt Nam. Và cái thứ ba đấy là một cái đặc trưng của miền sông nước miền Tây, đó chính là tôm càng xanh. Bạn chưa có tự tin. Tất cả những cái câu hỏi của ban giám khảo đôi khi nó không nằm ở trong cái sự chuẩn bị của bạn, nhưng bạn đủ tự tin và bạn tin cái mà bạn đang đi á, thì bạn sẽ có thể trả lời được rất là hiệu quả, rất là tốt. Hà nghĩ clip của Hương Giang ấy thú vị, nhưng mà bạn biết không, hay á là chúng ta cảm nhận được ngay chứ không cần phải nghe trình bày. Và bây giờ tiếp theo sẽ là phần thuyết trình của team Super Mentor Hồ Ngọc Hà. Và New Mentor sẽ đại diện để thuyết trình về video clip lần này chính là người mẫu Lâm Châu. Tập trước Vân đã là người thuyết trình về cái sản phẩm trước rồi. Tập này sẽ đến lượt Lâm Châu.
Xa quê bao năm con vẫn nhớ, vị quê nhà thân thuộc lắm mẹ ơi. Thuộc chỉ cho mình cứ đem tình vâng. Ẩm thực cung đình Huế, di sản văn hóa Việt. Cái clip rất chỉnh chu, rất có ý tưởng. Cái câu chuyện Huế ẩn dụ rất sang. Chỉ thấy là những cái chỉnh dáng của người con gái Huế như thế nào, nhưng mà đây là clip mà quảng bá văn hóa du lịch ẩm thực Việt Nam thì phải thấy rõ đồ ăn. Hello everyone, my name is Lâm Châu and I'm from Team Super Mentor Hồ Ngọc Hà. I'm very extremely excited when I received this topic to be the challenge. Okay. Because this is the first time I have the opportunities to show how much I love Vietnamese food and how proud I am to be born in Vietnam. So in this video, I will tell everyone the story in my mother tongue's language. Và với đề bài là nem công chả phụng thì đây là một món ăn điển hình của văn hóa ẩm thực Bát Chân, là tinh hoa của ẩm thực cung đình Huế. Món ăn này được trang trí một cách rất là kỳ công và tỉ mỉ, kích thích ngũ quan của những người thưởng thức. Ngày xưa, nem công chả phụng được làm từ chim công và chim phụng. Nhưng ngày nay để có thể bảo toàn cho những động vật quý hiếm thì món ăn này đã được đầu bếp dùng bằng những nguyên liệu khác. Đặc biệt trong chương trình The New Mentor hôm nay đó chính là vịt Pháp và thịt heo Tây Ban Nha. Lâm Châu cũng tự tin đó, khả năng tiếng Anh tốt, mà không thích lắm về cái cách mà bạn đứng và thuyết trình, bạn hơi nhiều. Đối với Châu, nó cũng là một sự nâng tầm những món ăn truyền thống bằng những nguyên liệu vô cùng cao cấp. Mọi người có thể thấy trong clip Châu đóng vai một du học sinh Canada trở về quê hương và cùng một người bạn nước ngoài của mình tìm hiểu về ẩm thực. Và mọi người có thể nghĩ rằng là ô, chị Vân là ai đây? Nhưng bạn Như Vân đây không phải là mẹ, không phải là một người chị, mà là một nhân vật không có thật. Phương cảm thấy sợ cái đoạn mà chị Như Vân xoay cổ Lâm Châu lại như nè. Xong rồi Lâm Châu thuyết trình bảo chị Như Vân là một người không có thật. Chị Như Vân ở đây là một hiện thân cho văn hóa và nét đẹp Huế. Nổi hết da gà lên nha. Và mọi người trong clip có thể thấy những hành động rất nhỏ là chị Vân chỉnh dáng cho Châu để ăn như thế nào cho đúng cách, gắp như thế nào cho đúng cách. Và từ đó Châu đã hiểu và biết truyền cái bí kíp đó cho một người bạn quốc tế của mình. Và qua đó, team Hồ Ngọc Hà cũng muốn truyền tải với mọi người rằng để có thể hiểu được giá trị của một món ăn, thực sự chúng ta nên tìm hiểu về văn hóa, về giá trị của vùng miền đó. We are very proud to show in this video clip how spectacular, how beautiful and gorgeous traditional Vietnamese food is. Because we want to show the foreigners, the travelers, the Gen Z generations to explore, to experience how passionate and how beautiful, how diversity the food in Vietnam is. Because it is so wonderful. As Vietnamese, we're proud to say that Vietnam is aiming to be the kitchen of the world. Và Việt Nam đang hướng tới là bếp ăn của thế giới. Welcomes everyone to experience the food culture in Vietnam. Thank you. Các bạn không đánh vào cái việc cảm thụ cái món ăn ngon, mà các bạn đánh vào một cái hình thức nghệ thuật ăn bằng mắt. Tức là đẹp, rồi chỉnh chu, rồi nghi lễ. Đó chính là những cái nét chất liệu rất là cung đình Huế của mình. Với Châu hình dung cái món ăn này nè, cái vẻ đẹp của nó quan trọng hơn hay là cái vị ngon của nó quan trọng hơn? Đây là một món ăn trong Bát Chân, đó chính là những món ăn trong 8 món ăn có thể dâng cho vua chúa. Và đây không phải là món ăn bình thường nữa rồi. Món ăn này đáp ứng được cả hai tiêu chuẩn, đó chính là vị ngon này, giá trị, sự tinh tế trong tất cả các màu sắc này và hình thức của nó. Cái nào ưu tiên hơn á, anh Thắng muốn hỏi cái đó đó. Lâm Châu hôm nay rất là tự tin khi mà đứng thuyết trình, nhưng mà đôi khi cái cử động cơ thể của Lâm Châu á làm cho người ta bị mất tập trung vào cái phần mà Lâm Châu đang thuyết trình. Anh bắt buộc em phải chọn là ưu tiên hơn một cái nào đó đúng không ạ? Anh nghĩ em phải hiểu thì em mới có thể làm được cái clip này. Trong vị ngon, nó có vị đẹp. Bởi vì đây là món ăn được làm từ chim công và chim phụng. Nguyên liệu của nó là một nguyên liệu vô cùng quý giá thời đấy rồi. Cái cảm nhận và cái nguyên liệu là điều mà đối với riêng bản thân em quan trọng.
mỗi một cái vùng đất nó đều sẽ có lịch sử ra đời và hình thành con người và kể cả món ăn. Đó là lý do tại sao mình lại có một cái hình thức bày biện đặc biệt như vậy. Một chi tiết nữa anh Thắng nhờ Châu chia sẻ thôi. Cảm giác của anh khi xem cái clip này, anh chưa thấy được cái sự truyền bí kíp đó cho bạn quốc tế. Thì nó ở đâu? Em đã chỉ cho bạn cách cầm đũa như thế nào. Có thể cái dây trong đây nó rất là nhỏ, thế nên là mọi người sẽ khó để ý đến cái chi tiết đấy. Cho anh hỏi một cái câu nhỏ thôi. Vâng. Là em có thể kể cho khách nước ngoài là cái thành phần để mình làm cái món ăn đó. Thì đối với team của em khác với tất cả các team khác là bọn em không được quay video trong lúc cái món ăn đó đang chế biến. Nhưng trước đó thì em cũng đã tìm hiểu về món ăn này. Một trong những nguyên liệu chính của nem gông đó chính là vịt Pháp. Và một trong những cái nguyên liệu của chả phượng đó chính là trứng, chả và rau củ. Và em chắc chắn là còn nhiều nguyên liệu trong món ăn này nữa. Trang cảm thấy là bé chưa hiểu rõ về cách chế biến cũng như là những cái nguyên liệu ở trong đó, thì làm sao mà có thể quảng bá văn hóa du lịch được. Chúc mừng Lâm Châu, bạn đã hoàn thành xong phần thuyết trình của mình. Dạ, trước khi chúng em kết thúc phần trình bày, team Hồ Ngọc Hà cũng có một món quà nhỏ tới tất cả chúng ta để mà chúng ta có thể hiểu hơn về ẩm thực Việt Nam. Em có một món quà muốn gửi tặng tất cả các vị giám khảo và các vị Super Mentor để nhìn thấy hình ảnh và sự đa dạng của những món ăn Việt Nam. Quá chu đáo rồi. Very good, cảm ơn. Cảm ơn Như Vân, cảm ơn Lâm Châu và đặc biệt là cảm ơn Super Mentor Hồ Ngọc Hà. Và bây giờ sẽ là phần thuyết trình của team cuối cùng, team của Super Mentor Thanh Hằng. Và New Mentor sẽ đảm nhiệm vai trò thuyết trình cho video clip lần này, chính là người mẫu Mai Ngô. Hằng không giao đề bài đó riêng cho Mai, mà Hằng giao luôn cả cho Tường Vân và Kim Phương. Ai mà thuyết trình tốt thì bạn đó sẽ được xuất hiện và thuyết trình trước các vị giám khảo. Lần trước Mai cũng thuyết trình và mình đã không làm tốt, và ở lần này cũng là thuyết trình, tất nhiên là Mai rất áp lực. Đây là tiếng nói Việt Nam, phát thanh từ Hà Nội, thủ đô nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Chị Thanh Hằng làm lúc nào cũng rõ ràng, rành mạch, đầy đủ mọi yếu tố mà đề bài cần, đầy đủ những cái góc quay cần thiết để mọi thứ đều tỏa sáng. Khi mà cái clip vang lên, cái chất liệu đầu tiên của Hà Nội là làm cho khán giả mình bị hút liền. Rồi sau đó những nhân vật xuất hiện đầy đặc trưng tính cách của người Hà Nội. Tôi thích nhất những cái chi tiết, cái cô lau chén. Tại vì người Hà Nội chỉnh chu lắm, cắm hoa, rồi sửa soạn. Thì cái điều này là cái điều rất là đáng khen. Ngày hôm nay đến với team của chúng em đặc biệt sử dụng câu chuyện để truyền tải một thông điệp bằng nghệ thuật sử dụng hình ảnh thời trang và ẩm thực để thể hiện hình ảnh người Hà Nội gần gũi, thân thuộc và hiếu khách. Với tuyến nhân vật gồm 4 người, trong đó có 3 chị em thuộc gia đình truyền thống và sự xuất hiện đặc biệt của một vị khách quốc tế, Hoa hậu chuyển giới Moji, hội họp trong một bữa cơm gia đình thân thuộc, không ranh giới, không rào cản, bằng một món ăn mang đậm giá trị tinh thần cao của người Việt Nam, chả cá lã vọng. Với thời lượng gãy gọn chỉ trong 30 giây, chúng em đặc biệt sử dụng thanh âm iconic mà khi đã là người Việt Nam, nghe đến đoạn thanh âm này đều hướng về một nơi, thủ đô Hà Nội. Đây là Đài Tiếng Nói Việt Nam, phát thanh từ Hà Nội, thủ đô nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Tôi rất là thích cái sự đầu tư về âm thanh, cái tiếng loa đài đầu tiên ấy, cảm thấy một cái sự bồi hồi rất nhiều về những năm tháng đã qua. Nói ra gà luôn nè. Với sự từ tốn và phong thái rất style của người Hà Nội chậm rãi, nhưng chúng em đặc biệt tăng tình tiết lên bằng bản phối nhạc điện tử phối hợp cùng với sáo và trống mang đậm màu sắc dân tộc dân gian, nhưng đầy sự sáng tạo và mới mẻ của Gen Z, không phân biệt màu da sắc áo, không phân biệt độ tuổi giới tính. Từ thế hệ này sang thế hệ sau, chúng ta có thể gắn kết với nhau bằng một bữa cơm gia đình đúng nghĩa. Food brings us together. Khi mà người nước ngoài
họ đã dám ăn chả cá lá vọng với mắm tôm, cái thứ nước chấm mà không phải là nhiều người nước ngoài họ dám thử. Họ đã mặc bộ áo dài lên người, mới cảm thấy điều đấy cũng rất là thú vị. Ở đây là tôi muốn cắn tay rồi cắn tóc rồi bấu rồi nhiều thứ để mong mai là thành công trót lọt, nhưng cũng ổn trong cái phần thuyết trình của mình. Đây là một cái chương trình mà thực sự là rất là công bằng với em, và bắt em phải tiến bộ mỗi ngày, và bắt em phải tập trung và nỗ lực không ngừng. Và đó là cái điều mà mọi người đã hy sinh, và em mong rằng sự hy sinh này cũng giống như nỗ lực sẽ mang lại sự hài lòng về những kết quả là những tập phát sóng viral. Kết thúc ngày hôm nay, chúng ta sẽ trở lại với gia đình của chúng ta và luôn có những vòng tay của những người thân yêu đón chào. Cũng giống như là em mong muốn rằng mọi người sẽ có nhiều thời gian để nghỉ ngơi, dùng những bữa cơm thật là ấm cúng cùng với gia đình mình. Em xin hết ạ. Xin cảm ơn người mẫu Mai Ngô. Có video clip hay nhưng mà thuyết trình không hay. Bạn bạn bị cảm xúc, bạn không nói được cái ẩm thực. Bản thân Giang cũng thấy là sản phẩm của Chim Vị Thanh Hằng cũng là một sản phẩm tốt. Tuy nhiên đúng là Mai Ngô ở những chặng cuối này bạn đang phải gồng gánh chim quá nhiều, liên tục phải làm new mentor và liên tục phải nhận những cái trọng trách. Thì cái việc mà Mai Ngô không thể bình tĩnh được khi mà phải thuyết trình đấy là điều rất là dễ hiểu, và điều đó khiến cho Mai Ngô mất bình tĩnh. Ở lần trước khi mà làm thử thách thuyết trình xong thì anh Tiến có hỏi mình một câu là mình thấy tiếc nuối cái điều gì nhất, thì mình có trả lời là mình đã thuyết trình một cái cách không phải là Mai Ngô. Thế nên là ở lần này mình đã chọn một cái cách thể hiện chính thực là con người của mình. Em cũng xin bổ sung thêm một chút để giám khảo có thể có một cái nhìn khách quan hơn. Trang phục hơi khác với lại cái concept. Đây là cái chặng cuối của cuộc thi rồi, cho nên ban tổ chức và art director cũng muốn nâng cái độ khó lên và làm khó mọi người một chút để xem khả năng xoay sở của mọi người như thế nào. Cho nên những cái trang phục này là những cái trang phục yêu cầu bắt buộc, chứ không phải là các bạn lựa chọn. Tụi em không được lựa chọn, art director giao cho các team và các team phải xử lý nó dựa trên những gì mình có sẵn. Cho Thắng chia sẻ với tất cả các bạn Super Mentor, bên cạnh tiêu chí bên ban tổ chức có đưa là mình nên lưu ý chấm cái gì. Cái mà Thắng cảm giác được rõ nhất đó chính là mỗi một Super Mentor với team của mình đã có thể đi sâu tới mức nào đặc trưng của cái văn hóa vùng miền đó. Thì thật ra một cái clip đó, cho dù là nó dài nó ngắn, thì Thắng nghĩ mỗi một cái hình nó đều phải có cái giá trị của nó. Dạ, vậy thì bây giờ Tiến cũng xin phép Tiến được có một số những cái ý kiến nhận xét của Tiến về từng clip trước khi ban giám khảo sẽ họp lại lần cuối để đưa ra cái quyết định cuối cùng. Về clip của team Lan Khuê á, thì nó có một số những cái vấn đề sau. Thứ nhất, đúng là nhìn vào cái bối cảnh là cái thời trang của hai bạn đang bị out ra khỏi cái bối cảnh này. Vậy thì cái kỳ vọng của anh đó là nếu như mình đã xuất hiện một cách không có bình thường thì cái kết thúc của mình nó phải bất ngờ. Có nghĩa là tụi em phải tạo một cái tình huống để tụi em hợp lý hóa hai cái bộ trang phục này trong cái quán này. Mình đã xem được rất là nhiều những cái clip mà đi vô sang chảnh thế này thế nọ thế kia, ra đốt cuộc họ là quảng cáo một cái hộp xi gum và nhảy lên chiếc xe đạp rồi. Thì những cái bất ngờ đó nó sẽ giải quyết cho những cái bất thường ở ban đầu mình được giao. Tôi nghĩ rằng nếu mà như anh Tiến nói muốn có một cái kết nó bất ngờ hơn thì chắc là nên có sự xuất hiện của anh Tiến ở cuối clip và đặt một câu hỏi. Cái tâm lý nhân vật là cái nhân vật người Thái á, của Philip đóng á, là đầu tiên vào nhìn cái dĩa cơm của Trang, xong rồi không biết là cái gì, cái chỉ kêu cơm này, cuối cùng là nó I love cơm tấm. Không phải anh. Nhân vật biết cơm tấm rồi, ngay cái scene đầu tiên ảnh đã cầm cái cuốn sách đó, cuốn sách đó mô tả về cơm tấm là ảnh đang đi tìm cơm tấm, đang nhìn xung quanh là coi cái địa chỉ cơm tấm mà ảnh thích ở đâu, thì ảnh nghe cái mùi. Có cái cảnh là ảnh theo cái làn hương và ảnh thấy cái cô chủ quán cô đang nướng thịt, xong cô quay qua thấy cái cô này có ăn rất là ngon. Cái cảnh ảnh ngồi xuống là ảnh order một dĩa đó, ảnh order một dĩa. Cái muỗng đầu tiên thì ảnh có chút bối rối, anh ăn, cô này cổ nhìn qua cổ thấy ảnh ăn sai rồi, phải có thêm cái nọ thêm cái kia. Cơm tấm mà, cơm tấm giống như anh Thắng nói, nó là cái sự hòa trộn của rất là nhiều những nguyên liệu, thì cô này mới có bước sang cổ hướng dẫn ảnh. Và sau khi mà ảnh ăn thì đây đúng là cái vị mà ảnh đang tìm đó, cho nên ảnh mới nói là I love cơm tấm, là ảnh biết rồi chứ anh phải không. Nói đi phải nói lại, chương trình này mà thiếu anh Tiến á thì nó cũng mất vui. Cho nên nhiều khi Khuê cũng thấy thương và thấy cưng nữa, cưng vô lay á. Cái vấn đề ở cuối cùng khi mà cái câu I love you của các bạn á, hình đứng lại nhưng mà các bạn lại cắt cái nhạc nó bị cục. Và một cái nữa đó là các bạn thuyết trình những cái điều mà không có thể hiện trong clip. Team của Hương Giang á, thì Hương Giang có một cái phần khá hơn, đó là bạn giải quyết được cái phần trang phục. Nghĩa là đầu vào bạn có cài cắm đây là một cái nhà hàng múa cải lương.
Thật ra cái này nếu mà ai có ở miền Tây và ở Cần Thơ mới biết đây là một cái loại hình văn hóa ẩm thực cực kỳ nổi tiếng tại Cần Thơ. Nghĩa là mỗi một cái nhà hàng sẽ có một cái phòng riêng như một cái nhà riêng. Thậm chí là có khi là mình lên những cái chòi ở ngoài hồ nước á thì sẽ có đàn ca tài tử ca hát cho mình luôn. Và đây là một cái nét mà Tiến nghĩ đó là văn hóa ẩm thực. Thì cái điều bạn làm được đó chính là bạn đem cái văn hóa ẩm thực vào, mặc dù là Trà My múa cải lương chưa có chính xác lắm. Nhưng mà bạn làm được cái điều đó và bạn lý giải được tại sao cái cô gái này phải mặc cái bộ đồ này. Và hai cái cô gái còn lại á cũng là một cái nét rất là e thẹn của con gái miền Tây, đứng ngoài dòm nhưng mà thấy người ta ăn ngon thì lại vui cười. Cái điều mà Tiến thấy thích nhất ở trong cái phần của clip này đó là cái cách ăn của cậu người mẫu. Họ có thể biết ăn hay không biết ăn nhưng mà họ đang ăn rất là ngon. Rất cảm ơn Hương Giang có thể là đã tái hiện lại được cái văn hóa ẩm thực tại vùng quê của Tiến. Bởi vì đây là Cần Thơ cho nên Tiến nói nhiều, bởi vì đó là cái điều mà Tiến thấy thường xuyên. Cái clip của team Hồ Ngọc Hà Tiến rất là thích bởi vì nó có rất là nhiều cái ẩn ý. Và đặc biệt cái ẩn ý rõ nhất trong cái clip đó là cái ẩn ý về cái nét văn hóa của con gái Huế. Ngồi phải thẳng lưng làm sao, cái tay cầm đũa làm sao. Tuy nhiên có một cái điều nó hơi khó một tí so với cái cách giải trình của Nam Châu á, là em nói là em và bạn đang tìm hiểu về ẩm thực, nhưng mà thật ra thì là em sực nhớ lại em mới bắt đầu dắt bạn vào câu chuyện ẩm thực của mình, chứ nó không phải là cái mục đích từ đầu của em nếu như theo như anh theo dõi ở trên clip. Em thuyết trình đó là how beautiful, how spectacular và how delicious. Beautiful thì anh thấy rồi, nhưng spectacular và delicious thì trong clip này mình còn hơi hạn chế cái phần đó một tí xíu. Đối với team của chị Thanh Hằng, thấy được rất là nhiều cài cắm và câu chuyện của chị. Mọi thứ sẽ rất là ổn cho tới khi trong clip của mình xuất hiện một cái lỗi nhỏ. Đó là cái scene có dính 2 ngón tay của chị trong đó. 3, 2, 1, go! Và đó là xâm phạm luật. Nếu như cái scene đó chị chỉ lấy đũa, chị gấp và chị thấy đôi đũa thôi thì sẽ không vấn đề gì hết. Nhưng thấy luôn cả 2 ngón tay của chị thì điều đó mình đã bị vi phạm luật, bởi vì Super Mentor đã xuất hiện ở trên clip của thí sinh rồi. Cho chị hỏi là Super Mentor xuất hiện ở trong clip là vi phạm luật hả? Từ trước tới giờ mình sẽ không bao giờ được có một người nào ngoài những cái bạn được phép quay xuất hiện trong clip của mình. Nếu mà Super Mentor được xuất hiện trong clip luôn thì thật ra clip nó sẽ không còn là phần thi của thí sinh nữa. Khi mà cầm chị quay ra insert cái đó là cũng không được luôn. Dạ, kể cả thí dụ team của chị Hồ Ngọc Hà chỉ đem một cái hộp phấn vào thôi cũng đã là phạm luật rồi. Ủa chị là người ở trong set mà, chị đang muốn là thắc mắc để chị giải đáp thôi chứ không phải là một sự tranh luận nó quá gay gắt đối với em. Chị chỉ ở trong set để chị chỉ huy mọi người mà. Dạ đồng ý, chị cũng là một team nhưng là phần thi của các thí sinh chứ không phải là phần thi của các Super Mentor. Tìm ra được 2 cái móng tay, xin lỗi nếu mà Hằng chối không ai nhận ra đó là 2 cái móng tay của Hằng, tại móng tay ai cũng như nhau. Người coi đi, mọi người hãy chụp lại cái móng tay của Hằng với móng tay nhận ra giùm mọi người. Muốn xỉu nha. Đúng cũng do em, sai cũng do em, luật do em đề ra, luật của em mơ hồ. Oh, so funny. Mai cảm thấy không phục. Đến với chương trình The New Mentor thì anh Tiến chính là cái kiếp nạn thứ 82 của chị Hằng. Chị hy vọng rằng đây tập cuối rồi, đến đêm chung kết chị Hằng sẽ thành chánh quả. Thì Thắng thấy cái clip của bên team Thanh Hằng là clip đạt tất cả những cái yêu cầu, nhưng rất tiếc là phạm luật, nên cái vote của Thắng cho team về nhất sẽ là Hồ Ngọc Hà. Một cái clip đối với Thắng rất là chỉnh chu, trọn vẹn, có cái điểm tỏa sáng của nó, có cái sự kết nối tất cả mọi thứ. Ở phần thuyết trình đó, thì Thắng hoàn toàn bị thuyết phục và bị thu hút bởi thí sinh của Super Mentor Hồ Ngọc Hà là bạn Lâm Châu. Đó cũng chính là một cái điểm cộng. Lâm Châu là cô bé nhỏ tuổi nhất, nhưng rõ ràng trải qua 2 phần thuyết trình quan trọng nhất thì Lâm Châu vẫn đang giữ vững được phong độ làm nghề, nói đúng, nói đủ và nói được 2 ngôn ngữ. Với cái tiêu chí là quảng bá ẩm thực và văn hóa địa phương thì Tiến vote cho team Hương Giang, bởi vì như Tiến đã phân tích từ đầu. Nhìn qua 4 cái clip và cũng có một cái sự đáng tiếc cho cái clip của đội Hà Nội, clip ở Huế, clip Cần Thơ hay là miền Tây. 2 clip này là 2 clip có những cái điểm mạnh khác nhau. Một clip quảng bá cái ẩm thực tôi gọi là rất ngon đường phố, một clip quảng bá cái ẩm thực rất là sang trọng, rất là tinh tế. Chúng ta đem cái gì ra thế giới? Chúng ta đem cái sự tinh tế, cái sự sang trọng, cái sự nâng cấp ẩm thực Việt Nam ra thế giới. Chứ ẩm thực đường phố chúng ta nổi tiếng rồi. Xét về khía cạnh của một người muốn mang ẩm thực ra thế giới thì tôi vote cho team của Huế. Cái rau đề bài là một món bánh xèo miền Tây, nhưng mà anh lại chấm bởi vì là món ăn cung đình Huế sang trọng hơn. Đó là team của Hồ Ngọc Hà.
Với Giang thì giám khảo đưa ra quyết định gì Giang cũng đều tôn trọng. Tuy nhiên không thể nói rằng là cái món ăn tinh tế sang trọng thì nên ưu tiên để mang ra thế giới hơn là những món đường phố hoặc ở bình dân được. Thì với Giang thì cái quan điểm này thì Giang hoàn toàn không đồng ý. Đến phút cuối thì vẫn phải chọn ra một người chiến thắng. Nhưng mà quan trọng nhất là giám khảo là cái người đưa ra nhận xét, đưa ra đánh giá. Thì cái lời nhận xét đó nó phải đúng nè, nó phải chắc chắn và nó phải có trọng lượng để khiến cho mọi người cảm thấy là dù mình không thắng hay chăng nữa nhưng mà phải có sự thuyết phục. Thì cái sự thuyết phục đó ngày hôm nay Khuê chưa cảm nhận được từ phía giám khảo. Có một câu đúc kết lại cho các super mentor và các new mentor là thắng thì làm vua mà thua thì khóc blue bloa. Vậy thì trong hoạt động của Proving Area ngày hôm nay, team của Super Mentor chiến thắng là team của Super Mentor Hồ Ngọc Hà. Về kết quả của team về thứ tư đạt cái sự đồng thuận cao của ban giám khảo thì đó là team của Lan Khuê. Có thể là đây là một video clip chưa hoàn hảo với ban giám khảo, nhưng ít nhất thì team mình cũng đã cố gắng để tôn trọng cái đề bài. 4 clip đều ok như nhau, giờ không lẽ xếp 4 clip đồng hạng với nhau thì cũng phải có thứ tự 1, 2, 3, 4. Thôi, kết quả như vậy mình chịu thôi. Điều này đồng nghĩa với việc team của chị Thanh Hằng, team của Hương Giang sẽ phải gửi một người mẫu vào Judgment Area và team của Lan Khuê, bạn phải gửi cả 2 người mẫu còn lại vào Judgment Area. Thực ra thì Lan Khuê xứng đáng có ít nhất một chiến thắng trong chương trình này. Với khả năng huấn luyện của mình, có thể là may mắn cho mình cười với Lan Khuê. Xin chân thành cảm ơn hai vị giám khảo của ngày hôm nay, đạo diễn Lý Minh Thắng và đầu bếp Alan Nguyễn. Xin cảm ơn hai anh ạ. Và để không tốn thời gian, chúng ta sẽ lựa chọn luôn người mẫu gửi vào Judgment Area ngay tại đây được không ạ? Tới thời điểm này không phải là làm tốt hay làm không tốt thì sẽ bị đưa vào vòng loại, mà mình nghĩ là nằm ở cái mức độ đi xa và để chinh phục vào vị trí quán quân nhiều hay ít của thí sinh đó. Giang đưa Trà My vào chỉ là bởi vì đơn giản là Giang chẳng có sự lựa chọn nào khác. Thực ra thì ở trong vòng loại thì team nào cũng nghĩ là mình sẽ không có xứng đáng khi mà đứng ở đây. Nhưng mà thua thì cũng đã thua rồi. Việc mình vào vòng loại làm sao để mình có thể dành cơ hội mình ở lại mới là điều mà mình cần phải nghĩ tới bây giờ. Team em đưa em vào đây là cái việc mà mọi người không muốn, mà chỉ là phải làm như vậy thôi. Tường Vân hiểu được rằng hành trình tới tập 9 của chương trình đó là sự cố gắng rất lớn và sự bảo bọc rất lớn của cô giáo dành cho mình. Cho nên là tâm thế của Vân nó cũng không quá nặng nề. Cái kết quả lựa chọn ngày hôm nay thì cũng không quá bất ngờ. Tường Vân, hôm nay là lần thứ mấy em vào vòng loại rồi? Đây là lần thứ 3 em vào vòng loại. Lần thứ 3. Trà My lần thứ mấy rồi? Dạ em là lần thứ 2 ạ. Lần thứ 2. Tuần trước Hương Giang mới vào. Ngày hôm nay thực sự trên video Thúy Quỳnh quá nổi bật. Và đó là những cái lý do mà mình cũng không thể làm được gì hơn. Thật ra anh thì anh nghĩ là tụi em xuất hiện ở vòng loại, sau đó tụi em vẫn được an toàn và tụi em đi tiếp. Nó cũng là một cái điểm nhấn đối với khán giả. Bởi vì ít ra thời lượng tụi em xuất hiện cũng được nhiều hơn. Và đặc biệt là trong mỗi vòng loại thì tụi em thể hiện được rằng là tụi em đã có gì khác so với trước. Em nghĩ là từ tập 1 đến bây giờ khán giả cũng nhìn thấy em rất là nhiều rồi. Và cũng biết là cách em làm việc như thế nào và cái quyết tâm của em ra sao khi em đến với chương trình. Còn cái việc thử thách vào vòng loại thì chắc không cần với em cũng không mong muốn điều đó. Thì ngày hôm nay thì tụi em sẽ trình bày tất cả những điều đó với Super Mentor Hồ Ngọc Hà, cũng như là New Mentor được đặc quyền ngồi trong phòng này, đó chính là Lâm Châu. Anh sẽ đưa ra cái quyết định cứu của mình sau khi cái phần trao đổi của các bạn diễn ra xong. Những lời nói ở trong vòng loại nó giống như là chăn chối ấy. Mình không muốn chăn chối. Thực ra đến giờ phút này là Hà không còn khao khát ngồi cái vòng này nữa. Việc mà phải loại đi một ai đấy á, nó không còn là cái niềm vui hay là cảm thấy cái phần chiến thắng của mình nó như thế nào nữa ha. Hôm nay phải đưa ra một cái tên là vì phải đưa ra một cái tên thôi, chứ không phải là một cái sự so sánh gì ở đây nữa. Chị không biết là Châu có muốn chia sẻ điều gì với các chị ở đây không? Ở tập trước thì chị Hằng có hỏi Châu một câu hỏi vòng loại, đó chính là tại sao Châu lại chưa được ngồi ở vị trí như chị Mai Ngô. Thì ngay tập sau, cảm ơn chị Thanh Hằng rất là nhiều, Châu đã trả lời cho câu hỏi đó rằng là Châu đã được ngồi ở vị trí vòng loại và loại đi một người. Châu có một câu hỏi
muốn dành cho mọi người ở trong vòng loại ngày hôm nay. Ngoài kỹ năng catwalk, ngoài kỹ năng chụp ảnh, thì mỗi người qua chương trình The New Mentor sẽ có điểm đặc biệt gì khác người khác để có thể cống hiến cho ngành thời trang Việt Nam? Vào chương trình thì mình sẽ đắp thêm kiến thức mới cũng như là học thêm được nhiều điều mới, và đặc biệt là cách chơi chiêu của các chị. Nhưng mà có các chị ở đó, mình phải trả lời làm sao để mình có thiện cảm. Nhưng mà chị Thu Trang trước. Đối với Trang thì Trang làm công việc này đã được 10 năm. Và đến thời điểm hiện tại thì mình có những cái thành tích nhất định. Đó là cái mà Trang đang làm và hiện tại Trang làm và sắp tới Trang cũng sẽ làm. Đó là đào tạo ra những lứa học trò tốt nhất. Sau khi mà ra khỏi chương trình hoặc là có được cái vị trí nào đó ở đây, chắc chắn Trang vẫn sẽ là Trang thôi. Vẫn sẽ làm những công việc đó cho ngành thời trang nói chung và cho phụ nữ Việt Nam nói riêng. Xin mời chị Pông. Em chào chị Hà, chào Châu. Để nói rằng là có một cái điểm gì khác ngoài kỹ năng người mẫu, photoshoot hay là catwalk thì so với các bạn ở đây chắc là cái kỹ năng đấy của Bông là yếu nhất. Mình sống đúng với cái cá tính của mình thôi. Mình không cố để trở nên gai góc, chiến đấu hết mình hay là máu lửa hay gì cả. Những cái đó nó từ bên trong mình ra, chứ không phải là qua những lời nói. Nhưng mà chắc là Châu cũng đã biết, ở trong lần teamwork ngay trong tập này chúng mình đã làm việc với nhau. Không chỉ là Bông làm tốt cái công việc của mình, mà trong chương trình khi teamwork với bất cứ một người mẫu nào khác, Bông cũng luôn muốn teamwork làm việc chung có thể đưa team được đến chiến thắng. Thì đó Bông nghĩ là cái ưu điểm lớn nhất của mình. Chào mọi người, chào chị Hà, anh Tiến và Nam Châu. Như anh Tiến từng nói với chị là ở đây chương trình đang tìm một new mentor chứ không phải là một nhà hùng biện. Nên là đối với câu hỏi của Châu thì chị chỉ có thể chia sẻ là chị không biết là chị có cống hiến được nhiều cho ngành thời trang hay không. Nhưng với cương vị là một nhà thiết kế và là một người mẫu thời trang thì Vân yêu cái công việc của mình. Nhưng mà với ngày hôm nay đối với Vân cảm thấy là cái phần cống hiến, cái phần cố gắng và cái phần bỏ công sức của team mình nó không xứng đáng. Và cảm thấy hơi thất vọng một chút. Đó là phần chia sẻ của Vân. 3 câu trả lời Châu nhận được thì khá là lan man và không đi đúng trọng tâm. Trước khi em tham gia cuộc thi này, em chưa từng đào tạo hay training bất cứ lứa người mẫu nào hết. Và đến với chương trình này thì em đã được học, hỏi và nhiều cái kỹ năng về mentor người khác như thế nào. Xong sau đấy thì em nghĩ rằng là em đã nhận được khá là nhiều cái sự góp ý, cái sự đánh giá tích cực từ những người làm việc cùng với em. Ví dụ như hôm nay bạn Banh đã công nhận rằng là em đã quản lý team rất là tốt. Khi mà em vừa bước ra từ một cuộc thi khác với một vị trí rất là tốt, nhưng mà vì sao em lại vắng bóng trên các sàn catwalk, thì mọi người sẽ tưởng là em đi lấy chồng, nhưng thực ra là không phải như vậy. Lúc đó em đang đi tập trung để học đại học. Mọi người hay suy nghĩ rằng là tại sao chân dài óc ngắn, nhưng em muốn chứng minh điều đấy với tất cả mọi người. Điểm khác biệt của em với tất cả mọi người ở đây có lẽ chỉ là sự chăm chỉ và bền bỉ với cái công việc mà em đang theo đuổi. Thứ mà Châu muốn nhận được đó chính là ví dụ kỹ năng diễn xuất này, kỹ năng MC này, kỹ năng truyền đạt này, kỹ năng mentor, bất kỳ một cái kỹ năng hoặc là một cái tài năng, cái điểm mạnh nào đó mà có thể giúp cho người mẫu đó khác với tất cả các người mẫu khác tại Việt Nam. Không biết là khoảng cách mình nghe không rõ cái câu hỏi hay là như thế nào, nhưng mà anh thấy là đa phần là khi đụng câu hỏi là mấy bạn hay bị đi vòng vòng hoặc là không vô đúng cái câu trả lời mà cái câu hỏi đó đang muốn hướng tới lắm. Trong tất cả câu trả lời thì Châu chưa thấy ai thực sự thể hiện rõ được cái cá tính của mình. Khi anh tạo cái cuộc chơi này thì mục đích từ ban đầu nó cũng là muốn góp một phần nào đó để giúp cho những người đã từng giống như anh sẽ tìm được một cái gì đó mà có thể anh đã tốn rất nhiều thời gian mà đôi khi anh cũng chưa tìm được hết nó nữa. Anh biết là Bông chuẩn với Thu Trang các bạn cũng như vậy, nhưng mà các bạn ở gần anh hơn thì anh tin là các bạn còn nhiều cái cơ hội để mà có thể sẽ tiếp tục phát triển thêm nếu như phải dừng cuộc chơi ở đây. Tường Vân, anh vẫn nhớ hoài cái hôm mà em là cái người duy nhất trả lời được câu hỏi của anh mà khiến anh phải bất ngờ về câu trả lời đó. Anh nghĩ là em là một case khá may mắn được vào đây và có cơ hội va chạm và thay đổi mình. Anh thấy em đã khắc phục được khá nhiều cái chứng sợ đám đông của mình rồi.
bản thân anh để mà có thể nói chuyện được với mấy bạn mà không bị run á là anh cũng phải tập cả 10 năm. Cho nên anh nghĩ là em sẽ có nhiều cái sự phát triển hơn nữa. Vấn đề của em cũng chỉ là cái thời gian để mình bắt đầu chăm bẩm cho những cái điều mà mình còn thiếu sót thôi. Em cảm thấy là em làm tốt. Cái quá trình mà em làm ngày hôm nay mọi người cũng có thể nhìn thấy, cái kết quả cũng có thể nhìn thấy, thì em cảm thấy là em xứng đáng đi tiếp. Xin chào mọi người. Có lẽ là hôm nay ở trong đây mình hơi vắng. Vừa rồi thì ở trong phòng loại thì Tiến không có hỏi câu hỏi của mình. 4 người mẫu trả lời một cái câu hỏi do Lâm Châu đặt ra. Tiến chỉ ngồi đó để Tiến nghe thôi. Tiến cũng sẽ đưa ra câu trả lời của mình là Tiến đã cứu ai, là cái người trả lời đúng trọng tâm nhất. Còn 3 bạn còn lại thì vẫn đang lòng vòng và không đi vào được cái mục tiêu chính của câu hỏi. Thì Tiến cũng chỉ đang raise lên một cái vấn đề là liệu rằng nếu mà làm một super mentor, một mentor hay một ban giám khảo mà mình không hiểu được cái đề bài hay cái câu hỏi nó hỏi cái gì, thì mình liệu có thể đưa ra được câu trả lời chính xác hay không thôi. Anh xin lỗi Khuê, anh đã không cứu thí sinh của team em. Cứ ngỡ là Dược Sĩ Tiến và Hương Giang mâu thuẫn, nhưng không, họ rất đoàn kết. Có những lần mà Khuê hay là chị Hằng đưa những cái thí sinh mạnh vào vòng lại thì anh Tiến có nói một câu là đừng để anh Tiến gặp lại bạn lần thứ hai. Nếu mà gặp lại lần thứ hai chắc chắn là bạn một vé đi về. Trà My lần này là lần thứ hai rồi. Đúng là cái sự mâu thuẫn của anh Tiến nó chỉ có mâu thuẫn hơn chứ không có mâu thuẫn nhất. Người mẫu của mình cũng đã an toàn rồi, thì cho nên là mọi người nói gì cũng được, em cũng không quan tâm. Thì hôm nay Trà My là cái bạn trả lời đúng cái trọng tâm câu hỏi nhất, và anh sẽ cứu Trà My. Dạ em cảm ơn anh. Và anh chúc cho 3 bạn sẽ may mắn đi tiếp hay không. Thì cũng sẽ tiếp tục vui vẻ, bởi vì các bạn đã nhận được khá nhiều thứ rồi. Tới được đây sẽ không có thất vọng gì về The New Mentor, bởi vì các bạn đã đăng ký tham gia và anh rất biết ơn các bạn vì điều đó. Cảm thấy vui vì điều đấy. Em đã được trở về với vòng tay của chị Hương Giang. Hai bạn đều là đội của Lan Khuê, thì hai bạn tự đánh giá ai sẽ là người xứng đáng ở lại hơn. Khi mà đứng ở đây thì em cũng đã đoán được chắc chắn là mình sẽ bị hỏi câu hỏi này. Em nghĩ là em cũng đã từng rất muốn có cảm giác được ngồi như Lâm Châu bây giờ. Muốn được đặt mình vào một vị trí mà cũng phải lựa chọn như vậy. Tuy nhiên hôm nay thì team em đã là team thua cuộc. Và em hoàn toàn tôn trọng cái quyết định của chị Hà. Em xin phép không muốn trả lời câu hỏi này bởi vì là mỗi người sẽ có một cái tư duy khác nhau và mỗi người sẽ có một cái thế mạnh riêng. Nên đối với em thì em rất khó để trả lời câu này. Còn Trang? Đây là một câu hỏi rất là khó. Và đối với em thì em cũng không biết là lựa chọn như thế nào. Em cứ trả lời đi. Không, thật sự là em cũng không biết lựa chọn như thế nào. Nếu như mà em muốn ở lại mà chị Bông phải đi về thì em cũng không muốn điều đó. Ở Bông ấy thì Bông có thẩm mỹ. Bây giờ bắt Bông đi high fashion trên sân khấu thì chắc một là không thích, hai là cũng chưa phải là cái lựa chọn duy nhất của các nhà thiết kế. Nhưng mà nếu mà để có một cái tổng hòa làm một cái công việc mà bạn nhìn bao quát hơn thì bạn làm được, bạn làm giỏi việc đó. Trang thì lại chị thấy rõ được là cái phần chụp ảnh em chỉ cho các bạn tạo dáng tốt rồi có kỹ năng, nhưng mà chị không hiểu vì một cái lý do gì mà từ những cái thử thách đầu tiên cho tới bây giờ ấy, nghĩa là Trang không tệ nhưng lại không quá nổi bật. Không biết là Trang có nhìn thấy cái điều đấy về bản thân của mình hay không. Vì thế mà bây giờ thực sự là quá là khó luôn á. Nhẽ chơi oẳn tù tì này. Em quyết định
Em nói đi. Em nói cô được Khi mà ngồi phòng chờ nhìn thấy Lan Khuê ngồi ở đó thì bản thân Giang rất là lo kịch bản của năm 2016 có thể lặp lại một lần nữa. Chứ không có chuyện đó xảy ra đâu ha. Chứ không chuyện đó xảy ra đâu đúng không mọi người? Cũng phải có người quay lại chứ. Tôi tin rằng với danh hiệu Miss Công Tâm trải dài từ tập 1 đến tập 9 thì đến tập cuối chị Hà vẫn sẽ giữ vững danh hiệu đó. Căng thẳng ha. Vì anh Tiến đã lựa chọn cứu chị Trà My của team Hương Giang. Thế nên 3 lựa chọn còn lại đó chính là chị Tường Vân, Pông Chuẩn và chị Thu Trang. Càng ở trên cái vị trí cao cần phải có sự tử tế và sự tôn trọng người khác. Lâm Châu là thí sinh bé nhất chương trình, không có sự tôn trọng đối với các super mentor, với các đàn chị đi trước. Đứng giữa 3 lựa chọn đó thì đối với Châu thì người mà Châu sẽ loại ngày hôm nay là một người có một cá tính rất là đặc biệt và thực sự sẽ sáng khi mà người đó thể hiện được cái sự đặc biệt và cá tính unique của người đó. Nhưng để có thể trở thành một the new mentor, một người có thể lead team, một người có thể lãnh đạo và một người có thể lắng nghe người khác và truyền cảm hứng cho người khác thì Châu nghĩ sẽ cần rất là nhiều thời gian nữa. Và người mà Châu sẽ phải chọn trong ngày hôm nay đó chính là chị Bùi Tường Vân. Em xin lỗi. Bạn nói là em là một cái cá tính quá đặc biệt và nó không có dung hòa được và không phù hợp là một new mentor. Nhưng em không thấy là mình không phù hợp với việc là trở thành một new mentor và có thể đào tạo người khác. Em rất xin lỗi chị Thanh Hằng rằng là em đã lựa chọn loại đi chị Tường Vân bởi vì hai người kia đối với bản thân em nghĩ là có nhiều kinh nghiệm và mentor hơn. Ok em. Tập trước chị vừa cứu em, tập này em vừa loại thí sinh chị. Em quá tuyệt vời. Cảm ơn em. Còn em, còn Tiến á, Tiến nói những điều mong muốn của Tiến. Lý do mà Tiến thấy người khác đúng hay là người khác sai, luật của Tiến đưa ra rất mơ hồ. Tiến là người tạo ra luật, nhưng mà Tiến quên một cái luật á, là luật nhân quả đó em. Đi. Chớ được tới đoạn nhân quả nữa luôn. Tốt nhất theo chị Hằng là an toàn nhất nha. Thôi đi luôn nhỉ. Các em đi lẹ. Chúc mừng Khoe nha. Tôi mà không chờ hai thí sinh ấy, tôi cũng đi về rồi. Còn thí sinh mà đúng không? Tại tôi đủ người rồi. Tôi đi trước nha. Bye. Chúc bạn may mắn. Em dừng lại ở đây không phải là em không xứng đáng mà là tại vì do team em thua và kết quả nó không có phù hợp thì em phải đi về. Xin mời Bùi Tường Vân. Ổn rồi đó. Những cái gì mà em có thể thể hiện thì em đã thể hiện hết rồi. Mọi người nhìn vào cũng có thể thấy. Nếu như mà mọi người cảm giác được em là một thí sinh mạnh, xứng đáng đi tiếp với chương trình thì mọi người đã giữ em lại rồi. Và em không phải là một cái tên mà mọi người đã suy nghĩ để chọn lựa và loại. Còn nếu mà họ đã muốn loại một thí sinh mạnh của đội khác thì bây giờ em có nói gì thì nó cũng không đúng. 1, 2, 3.
Yoga là một bộ môn đòi hỏi các bạn kiên trì và yoga sẽ có rất là nhiều những lợi ích. Được đến với chương trình và được ở cùng với team em thì em đã cảm thấy là rất là happy, rất là tự hào vì mình là một thành viên của team Super Mentor Thanh Hằng. Oh, okay, she's angry at me. Okay, calm down, baby, calm down. Action. 1, 2, wow. Rap. Cho em một tấm nhìn cam chị. Phong chuẩn, bạn sẽ lựa chọn new mentor cho team của Super Mentor Thanh Hằng. Tường Vân. Mời cái chữ Campuchia. Mặt xuống Vân ơi. Ổn định dáng rồi, tập trung ánh mắt nha. Nhóm này tiện xuất thần vậy trời. Yes. Thêm một cái vài cái nữa đây để chọn nhiều hình đó. Bây giờ một trong hai rồi đấy, đúng không? Chị cũng không biết phải làm gì hơn. Chị cũng như bao nhiêu Super Mentor khác đều rất là muốn có bất kỳ một cái gương mặt nào đấy kỳ cựu trong nghề được nổi bật, để bọn chị tự hào là các bạn đã thực sự lột xác cùng với sự góp sức của tụi chị. Vô cùng khó khăn vì Hằng nghĩ rằng là để đến vào vòng chung kết thì rất quan trọng không những cho các bạn mà cho cả Lan Khuê. Rất trân trọng sự đóng góp của các bạn cho chương trình này. Người an toàn có thể trở về với Lan Khuê đó chính là Thu Trang. Cộng với những yếu tố như là catwalk, làm nghề, có kỹ năng training, có bản lĩnh sân khấu, có kỹ năng ăn nói, Lê Thu Trang đã được nhiều gạch đầu dòng hơn. Lúc đấy Trang không cảm xúc vì không biết là mình nên buồn hay nên vui. Là cơ hội cho Trang nhưng mà lại tước đi cơ hội của bạn thì cái việc này Trang rất là buồn. Ngay từ khi bước vào chương trình là Bông đã biết đây không phải là một chương trình mà có thể dạo chơi. Mình đến đây là để chiến đấu mà, để giành cơ hội mà. Đâu có ai đến đây để chơi đâu. Nên là cái sự khốc liệt của cuộc thi nó đã thể hiện ngay từ cái tập đầu tiên khi mà một loại một rồi. Ngựa đen thì nó là key của cuộc đời Bông chuẩn rồi, cho nên là mình không ngại bắt đầu từ con số âm. Mình sẽ chứng minh cho mọi người thấy Bông chuẩn không dừng lại ở đây. Em chọn Bông chuẩn. Đó, đẹp đẹp đẹp, giữ nguyên nè. Back, adrenaline pumping through my veins, can't relax. Original, I am not the same as these cats. I sting them if they never ever mind and they beeswax. I don't ever cap, but I'm wearing like 3 hats. Never been a rat, but I know where the cheese at. You'll never get a trophy cause they all here where we at. You better believe that. Cho đến bây giờ thì nó vẫn luôn như thế và thậm chí là càng ngày nó càng khốc liệt hơn. Mình có cố gắng thì cũng sẽ có người khác cố gắng hơn. Mình có làm tốt thì người khác cũng sẽ làm tốt hơn. Đấy là điều đương nhiên. You don't have a long leg, so please don't open it. Việc mà mình bị loại nó cũng là một điều dễ hiểu, không vấn đề gì cả. Mặt đang hơi căng, nhẹ lại. Cặp đôi đạt top Bông chuẩn và Đỗ Hương Giang. Chị thử upside down cho em. Upside down. Chứ ai định về tập này đâu. Hôm trước mới nói là ở một chương trình trước Bông đã bị loại trước thềm chung kết. Và Bông sẽ không để điều đấy xảy ra trong chương trình này. Rồi là không để xảy ra chưa? Rồi cũng bị loại trước thềm chung kết thôi. Số rồi, không cãi số được. Hey girl, beautiful. Black dress code, pay me my respect, collecting every debt. Oh, the hardest. I bring the pain. Not what she used to. It's all part of the game.
Chị Hà bước ra, không thấy chị Thanh Hằng với Hương Giang đâu. Ủa alo, về hết. Bất ngờ chưa? Giống như chơi trốn tìm hồi bé vậy đó. Sau một hành trình của The New Mentor đi đến hồi kết, tôi nghĩ Hương Giang xứng đáng một con tắc kè hoa. Tôi chưa có dịp tháo tóc giả của cô ấy. Đừng giật mà, đừng giật mà. Trả lại hàng cho Khuê. Thu Trang ở lại, đó cũng là một điều rất là tốt rồi. Bởi vì rõ ràng Thu Trang rất là có thế mạnh trong việc làm mentor. Và chương trình này Khuê nghĩ rằng khá là vừa vặn và phù hợp với những gì mà Thu Trang đang làm ở ngoài, và cũng như những gì mà Trang thể hiện với vai trò một mentor trong chương trình. Chửi nhau gì mà vỗ tay vậy? À không, chị Hà. Bắt đây. Chửi nhau gì mà vỗ tay vậy? Luật nhân quả. Hà không muốn bảo vệ Lâm Châu. Vào cuộc thi thì là chị em, cuộc thi kết thúc thì hồn ai nấy giữ. Nhưng Hà nghĩ ở cái lứa tuổi 20, các bạn sẽ còn rất nhiều những cái sự mong ước và những cái thiếu sót. Mà thiếu sót thì mới đi vào cuộc thi. Hà hy vọng Lâm Châu phải rút kinh nghiệm. Nhưng Hà cũng hy vọng khán giả sẽ cho cô ấy thời gian để chứng minh. Đến cuối cùng thì chương trình vẫn chỉ tìm một new mentor thôi. Nên là Trang phải quyết liệt hơn nữa để có thể có cơ hội cho bản thân, cũng như là làm sáng mày sáng mặt team của mình và giúp cho chị Lan Khuê giành chiến thắng. Đi đến 9 tập rồi và mình vẫn chưa chiến thắng, thì Khuê nghĩ rằng chắc chiến thắng nó sẽ đâu đó đợi Khuê ở đêm chung kết hoặc là ở mùa 2 nếu Khuê vẫn tiếp tục tham gia. Với những nỗ lực không ngừng nghỉ và phát triển dần sau mỗi thử thách, các người mẫu của chúng ta đã vượt qua những chặng đường cam go và kịch tính, trải qua rất nhiều thăng hoa của các cung bậc cảm xúc cùng những phần thi xuất sắc. Top 8 người mẫu toàn năng nhất The New Mentor 2023 đã chính thức lộ diện. Ngoài những người mẫu được đi thẳng vào chung kết, sẽ có một người mẫu được quay trở lại chương trình thông qua sự bình chọn của các khán giả. Truy cập vào website www.thenewmentor.voting.vn, tìm kiếm hình ảnh người mẫu mà bạn yêu thích, sau đó bấm bình chọn. Số điểm bình chọn cho các người mẫu sẽ được tính dựa vào lượt bình chọn trên website. Mỗi lượt bình chọn thông qua website trị giá 5.000 đồng và không giới hạn số lượt bình chọn và số người mẫu bình chọn. Thời gian bình chọn đến ngày 7 tháng 10 năm 2023. Vì các người mẫu có thể chia tay chương trình bất kỳ lúc nào, hãy nhanh tay bình chọn cho người mẫu mà mình yêu thích để giữ họ ở lại với đêm chung kết. Cảm ơn nhà tài trợ Tresemme tóc vào nếp vượt chuẩn salon đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn nhà tài trợ công nghệ và phong cách Samsung Galaxy Z Flip 5 nhập khẩu linh hoạt đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn nhà tài trợ Vivant Skincare, dược mỹ phẩm hàng đầu Hoa Kỳ đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn thương hiệu trang phục Jean Vito Rossi đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn thương hiệu trang phục Jacqueline đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn các thương hiệu trang phục Hà Thanh Việt, Shoes, Vascara đã đồng hành cùng chương trình trong hoạt động ở Comprehensive Area. Cảm ơn các thương hiệu trang phục Trần Hùng, giày Christian Louboutin, Nails, Nail Stick by Phan Mỹ Nguyên đã đồng hành cùng chương trình trong hoạt động ở Proving Area. Cảm ơn DV Agency, đối tác sản xuất đã đồng hành và thực hiện viral clip cho thử thách chính cùng chương trình. Ngôi vị quán quân chỉ còn cách họ một đêm thể hiện cuối cùng. Người mẫu nào sẽ tỏa sáng và trở thành quán quân The New Mentor mùa đầu tiên? Đón xem đêm chung kết The New Mentor người mẫu toàn năng 2023 được truyền hình trực tiếp vào lúc 20 giờ ngày 15 tháng 10 trên kênh YouTube Hương Giang Entertainment và On Sports Cộng thuộc VTV Cup.